Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Biến cố cuộc đời của tác giả Nguyễn Thơ. Quý vị thân mến, càng trưởng thành, con người ta càng phải đối mặt với nhiều biến cố như bệnh tật, phá sản, thất bại, thậm chí là thất tình hay mất mát người thân. Không ai sống mà lại có thể chuẩn bị hoặc nghĩ đến về những tình huống mình sẽ đối mặt như thế nào cả. Chỉ khi một ngày nó đến ập vào bạn và cho bạn vài cú tát, bạn có thể gục ngã hoặc đứng dậy, đối mặt và sống tiếp. Cách bạn đối mặt quyết định sự trưởng thành của bạn. Cách bạn vượt qua quyết định tương lai và số phận của mình. Cuộc đời của cô gái nông thôn tên Huệ cũng vậy. Và sau đây qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Huệ là một cô gái sinh ra ở vùng nông thôn. Tuổi thơ của cô gắn liền với lũy tre làng và đám bạn cùng chăn trâu, cắt cỏ. Lớn lên, Huệ trở thành một thiếu nữ xinh xắn nhất nhì xóm gạch. Dưới Huệ còn có một cậu em trai tên là Huy. Đám trai làng ai cũng muốn được lọt vào mắt xanh của cô thôn nữ xinh đẹp. Nhưng cô chỉ cười trừ mà không nhận lời yêu ai. Bởi vì trong lòng cô đã có hình bóng của anh bạn đẹp trai học giỏi nhất làng mất rồi. Hôm nay Huệ lại không ra đồng gặt lúa cùng với các cô các bác. Từ sáng tới chiều, tiếng cười nói không ngớt trên cánh đồng lúa chín một màu vàng rộng ven làng. Lúa được mùa, bà con xóm gạch mừng lắm. Ai nấy đều làm việc hăng say, mồ hôi ướt đẫm lưng mà không hề thấy mệt. Từng cơn gió mang mùi thơm ngai ngái của rơm rạ quyện vào mùi hăng nồng của đất. Nhìn từ xa, thấp thoáng những dáng người lom khom cần cù đang chuyển động giữa biển vàng. Khoảnh khắc này ai đã từng phải xa quê, khó lòng mà quên được. Trên từng thửa ruộng, bà con đang thu hoạch lúa chín. Tiếng liềm của các bà con cô bác cắt xén kêu xoàn xoạt. Tiếng gồi lúa được đặt thành hàng thẳng tắp. Đàn ông và thanh niên bắt đầu đi lượm rồi để gọn thành từng đống to. Huệ đang lúi húi xếp lúa vào quang thì nghe có tiếng nói: "Xếp đầy vào đấy để anh gánh cho." Cô giật mình ngẩng đầu lên. Nam vừa bước tới, mồ hôi nhễ nhại. Huệ vội hỏi: "Anh đã về rồi đấy à? Công việc thế nào?" "Ừ, giấy tờ xong xuôi hết rồi em ạ. Chỉ đợi visa là có lịch bay thôi." Nam ghé vai nhấc bổng gánh lúa nặng lên và nhanh chân bước lên bờ. Huệ nhìn theo nét mặt thoáng buồn. Vậy là ngày họ phải xa nhau đang gần đến. Vài người thấy vậy tranh nhau nói to: "Này, không làm đi, tối đến nơi rồi. Cứ ngây người ra đó mà ngắm nhau thế à?" Rồi tiếng cười phá lên giòn giã vang cả cánh đồng, khiến cho đám người đi gặt mùa quên cả mỏi mệt. Gia đình của Nam và Huệ cùng ở trong xóm gạch này. Hồi bé hai đứa cứ gặp nhau là chảnh chọe, thế nhưng lại rất thích chơi với nhau. Chăn trâu cắt cỏ hay lội mương tát cá đều rủ nhau đi cùng. Có những lúc giận dỗi không thèm nhìn mặt tới mấy ngày. Sau đó Huệ lại là người chủ động làm quen trước. Tuổi thơ qua đi với biết bao kỷ niệm đẹp. Sau khi Huệ tốt nghiệp trường làng, cô nghỉ học ở nhà giúp mẹ mọi việc, từ vớt bèo cho lợn tới việc làm đồng. Còn Nam thi vào trường cấp 3 trên huyện và đạt điểm rất cao. Tốt nghiệp cấp 3, Nam vào nhập ngũ. Buổi tối trước hôm lên đường, Nam tỏ tình với Huệ, chỉ vẻn vẹn một câu: Huệ ơi, chờ anh nhé. Sau 3 năm nghĩa vụ, anh sẽ về cưới em." Hôm sau, Huệ ra sân vận động của xã, nơi tập trung tân binh mới để tiễn người yêu lên đường. Trước khi lên xe, Nam bỗng ôm chặt lấy Huệ. Anh mạnh bạo hôn lên trán người yêu rồi nói: "Em ở nhà giữ gìn sức khỏe, ráng chờ anh nhé." Huệ quệt nước mắt, bàn tay rụt rè đưa lên vẫy tạm biệt. Anh đi mạnh khỏe, nhớ viết thư về cho em nhé." Thời gian Nam ở trong quân ngũ, họ thư tử cho nhau đều đặn. Bao nhiêu thương nhớ ghim nén trong lòng, Huệ ở nhà mòn mỏi chờ người yêu về sẽ tổ chức đám cưới. Hết 3 năm nghĩa vụ, Nam quay trở về địa phương và hai người họ vẫn dành cho nhau tình yêu trong sáng nhất. Họ chưa kịp tính đến chuyện làm đám cưới thì một hôm Nam nói với Huệ:
Bác anh trên tỉnh được một suất cho người nhà đi xuất khẩu lao động tại Tiệp Khắc. Thời hạn ký hợp đồng là 3 năm. Em có đồng ý cho anh đi không? Huệ hơi buồn. Cô đã chờ đợi anh 3 năm rồi. Nếu bây giờ đi nước ngoài lần nữa thì xa lắm. Thời gian nó dài đằng đẵng biết tới khi nào. Cô đang lưỡng lự thì Nam lại nói tiếp. Nếu không được đi thì cũng hơi tiếc, bởi vì không phải ai cũng được may mắn có cơ hội. Anh biết là em buồn vì Tiệp Khắc xa xôi nửa vòng trái đất, nhưng sau 3 năm lao động xứ người, khi anh về chúng ta sẽ có một số vốn, cuộc sống sẽ thoát nghèo em ạ. Huệ gạt nước mắt gật đầu đồng ý. Vậy là Nam quyết định ra đi làm kinh tế, hy vọng sau này có cơ hội thay đổi số phận. Những ngày này lúc nào Huệ cũng thấy buồn, nhưng cô tin tưởng rằng sau 3 năm xa cách, họ sẽ có một tương lai thật tốt đẹp. Lại một lần nữa họ chia tay. Sau những ngày Nam trên đường sang phương trời Tây để lao động kiếm tiền, Huệ ở nhà với tháng ngày vò võ mong chờ. Vì địa lý xa xôi nên rất lâu cô mới nhận được một lá thư của người yêu. Những lúc ấy trái tim cô tràn ngập yêu thương. Cô lại viết những dòng thư bằng cả trái tim, với những nỗi nhớ mong của một người con gái quê nhà gửi cho anh. Có vài lần Nam gửi quà về cho gia đình, anh không quên gửi tặng riêng người yêu một món quà. Khi thì chiếc khăn voan đội đầu rất đẹp, lúc thì lọ kem bôi chống nẻ của Đức. Huệ cảm thấy rất hạnh phúc. Mặc dù phải sống trong nhớ thương chờ đợi, họ đều đạn thư tử cho nhau như vậy cho đến hết năm thứ 2. Sang tới năm thứ 3, liên lạc của Nam thưa dần. Anh nói là công việc dạo này rất bận, rồi tự dưng nửa năm cuối, Huệ không nhận được một lá thư nào của anh. Cô bồn chồn lo lắng, nhưng cố gắng tự động viên mình bằng ý nghĩ. Thôi, chắc vì xa quá nên thư từ có thể bị lưu lạc. Rồi tới ngày hết hạn hợp đồng 3 năm đã tới, Nam cũng vẫn chưa về. Chờ thêm 1 tháng, 2 tháng, rồi nửa năm vẫn không có tin tức. Lúc này Huệ mới đánh liều sang nhà anh hỏi chuyện. Mẹ anh nói, cháu xem có đám nào tốt thì lấy chồng đi. Nó ở xa như thế biết đâu mà chờ đợi. Đợi người con gái chỉ có thể. Cô buồn bã ra về, trong lòng nặng trĩu một nỗi thất vọng. Thì ra bao lần cô viết thư mà không thấy hồi âm là do anh đã chuyển địa chỉ từ lâu. Cô khóc cả ngày không ăn uống, người gầy sọp đi. Phải thật lâu sau cô mới trở lại bình thường. Mẹ bắt đầu giục Huệ lấy chồng. Cô nói, con sẽ ở vậy suốt đời với mẹ, khỏi phải nghĩ tới chuyện lấy chồng. Vì Huệ xinh đẹp ngoan hiền nên có rất nhiều chàng trai nhòm ngó, nhưng cô không đồng ý một đám nào. Tuổi xuân cứ vùn vụt trôi đi theo thời gian, nhưng Huệ vẫn bướng bỉnh không muốn chọn ai. Một hôm mẹ cô lại giục con gái, không chịu lấy chồng đi, thằng Huy hết nghĩa vụ nó còn lấy vợ chứ. Có bà cô lớn trong nhà, đứa nào nó dám về làm dâu bố mẹ đây. Ngày ấy ở quê, tuổi 25-26 là đã bị xếp vào hệ thống báo động rồi. Nhìn bạn bè đứa nào cũng con bồng con bế, Huệ cảm thấy buồn. Nhưng cô không thể mở lòng để đón nhận một người nào. Rồi có một người đàn ông tuổi đã 35 đến hỏi Huệ làm vợ. Người ta nói anh rất hiền lành chịu khó, nhưng vì nhát gái nên ế đến bây giờ. Mẹ cô đồng ý ngay và ép cô phải chấp thuận. Tuổi này rồi còn kén chọn cái nỗi gì, có người hỏi cho là phúc rồi. Chị lấy chồng đi cho chúng tôi có nhắm mắt cũng yên lòng. Khi cô vừa dứt câu, Con không đồng ý đâu. Mẹ cô cầm gậy gầy rơm đuổi rồi phang con gái tới tấp, miệng không ngớt mắng chửi. Cá không ăn muối cá ươn, thằng Nam nó biệt tăm hơi mấy năm rồi mà mày vẫn còn ngóng với đợi, còn không biết đường mà đi lấy chồng đi à? Nhà này trước giờ không có thói bà cô tổ ở trong nhà đâu nhá. Huệ đau khổ cả về thể xác lẫn tinh thần. Cô không biết nói cùng ai mà chỉ khóc một mình. Chị em, bạn bè, ai nấy đều có gia đình riêng. Họ mãi lo toan cuộc sống nên không hơi đâu mà để ý đến việc của cô. Và cuối cùng Huệ phải răm rắp nghe theo lời của mẹ. Hôm cưới bố mẹ Huệ định chỉ làm mấy mâm cơm mời cô bác ruột thịt. Bà tự đi mua cho con một bộ quần áo, cái nón và đôi dép mới. Mẹ sắm đầy đủ cho cô rồi, mai diện vào mà về nhà chồng.
Huệ khẽ vâng rồi cất mọi thứ vào nhà. Cả đêm hôm ấy cô không sao ngủ được, biết rằng Nam đã rời xa và tuổi của mình không còn 18 đôi mươi nữa. Cô không còn cơ hội để kén chọn, nhưng cô không muốn lấy người đàn ông kia làm chồng. Huệ nhòm người dậy, bước nhẹ ra nhìn sát vào chiếc đồng hồ đặt trên hòm thóc. Lúc này mới hơn 2 giờ sáng. Chiếc giường bên kia bố mẹ vẫn đang ngủ say. Huệ rón rén gấp bộ quần áo mới cho vào cái túi vải, với tay lấy chiếc nón treo trên tường và xách đôi dép, khẽ nhón chân chim ra cửa. Sau đó cô nhanh chân chạy ra ngoài ngõ. Rời khỏi xóm gạch, Huệ không biết sẽ đi đâu. Cô cắm đầu chạy men theo con đường cái. Chợt cô nghĩ, nếu bố mẹ cô phát hiện, dứt khoát họ sẽ tìm cô theo hướng này. Nghĩ bụng rồi cô quay ngoắt lại. Được một đoạn thì có lối tắt qua cánh đồng lúa chạy thẳng lên đê. Trời tối thui, gió thổi vù vù bên tai mà cô cảm thấy người mình nóng phừng phừng. Đây rồi, con đê lớn ngoằn ngoèo như con rắn khổng lồ ôm lấy dòng sông đầy ăm ắp nước. Sóng vỗ vào bờ kêu oàm oạp làm cô giận đứng người. Cảm giác như có ai đó đang ở phía sau mình. Cô bắt đầu chạy như ma đuổi. Không biết được bao lâu, Huệ thấy mệt và không chạy được nữa. Cô bước thấp bước cao, cứ theo dọc con đê thẳng tiến. Trời hơi tang tảng sáng, Huệ tới gần mấy ngôi nhà gần chân đê. Lúc này cô khát nước đến cháy cả họng. Cô đánh liều đi vào một nhà có ánh đèn le lói. Một người phụ nữ hơn cô chừng chục tuổi dậy sớm nấu cám lợn. Khi nghe tiếng chó sủa thì chạy ra ngó. Chị giật mình khi thấy một cô gái mặt mày nhem nhuốc, tóc tai bết xương đi vào. Thấy chị chủ nhà, Huệ vội cất tiếng hỏi. Chị ơi, chị cho em xin hớp nước mưa. Chị hơi ngạc nhiên, nhưng sau đó vẫn lấy nước cho cô uống và bắt đầu hỏi chuyện. Ở nhà bố mẹ Huệ dậy sớm dọn dẹp và chuẩn bị mấy mâm cơm. Thấy giường của cô vẫn buông màn thì nghĩ, thôi, hôm nay cứ để cho nó ngủ đẫy giấc đi, từ mai nó chả được ở nhà nữa rồi. Mãi tới khi sáng hẳn bố mẹ Huệ mới tá hỏa lên vì không thấy cô đâu. Bà kiểm tra thì mới biết cô đã đi ra khỏi nhà và đem theo cả bộ quần áo cưới, nón và dép mới. Nhưng ông bà định thần lại. Chắc là nó đi chợ sớm để mua sắm thêm thứ gì, vì chiều qua thấy bà nội dúi vào tay nó mấy đồng. Các cô các bác đã tới đông đủ, mà cô dâu thì ngày càng mất hút. Đến gần giờ, họ nhà trai đến đón dâu. Mấy anh em chạy đôn chạy đáo tìm khắp xóm để tìm Huệ, và không có ai thấy bóng dáng của cô đâu cả. Chú rể đã tới cùng đoàn họ nhà trai. Mẹ của Huệ kêu khóc gào ầm lên. Mấy người họ hàng phải kéo bà vào trong nhà. Chuyện cô dâu mất tích lan đi rất nhanh. Lúc này cả xóm đã kéo đến nhà Huệ hỏi han. Bố cô đích thân nói lời xin lỗi với gia đình nhà trai. Chú rể ngồi trông thật thảm hại. Bao năm nay, đây là trường hợp oái oăm đầu tiên xảy ra tại vùng quê này. Tất cả ai nấy đều bàng hoàng như không thể tin vào sự thật. Sau khi nghe Huệ kể đầu đuôi câu chuyện, chị Hạnh chủ nhà khuyên cô nên quay về. Chị nói, em à, đây là một việc hệ trọng. Nếu em bỏ nhà đi lúc này sẽ ảnh hưởng đến rất nhiều người. Chị lấy xe đạp, nói sẽ giúp chở cô về nhà để cho kịp đám cưới. Huệ vừa khóc vừa nói, Chị cho em trốn nhờ ở đây. Đến tối sẽ tìm cách khác, chứ nhất định em không chịu về để làm cô dâu đâu. Đầu óc Huệ rối tinh rối mù, không biết giờ này ở nhà đang như thế nào. Cô bật khóc gọi tên Nam trong nước mắt. Nam ơi, anh nói sẽ về cưới em kia mà. Tại sao anh không giữ lời hứa? Bây giờ em biết phải làm sao đây? Nửa buổi chồng chị Hạnh đi đâu về bằng xe đạp, phía sau là hai cái sọt to. Huệ khẽ chào, thấy có người lạ anh hỏi, ai đây? Nghe hai chị em kể chuyện xong anh hỏi, thế bây giờ cô định thế nào? Có về không thì anh chở hộ, chứ anh chị ở đây còn nuôi con vất vả lắm, không giúp được gì đâu.
Là con gái, ai lại bỏ nhà đi thế bao giờ? Huệ khẽ vâng rồi đáp: Anh chị cho em ở nhờ đến tối thôi, rồi em sẽ tự đi ạ. Đến gần tối, Huệ cứ loanh quanh không biết đi đâu. Cô nói nếu về nhà lúc này sẽ không sống nổi với mẹ cô. Rồi cô xin anh chị cho mình ở lại vài hôm. Chợt anh Ban, chồng chị Hạnh nói: Để sáng mai anh lên chỗ cô Mai, hỏi xem nhà nó có nhận người phụ rửa bát không. Từ ngày đẻ đứa thứ ba nó cũng bận. Mai là em gái của anh, lấy chồng trên thành phố. Vợ chồng nó bán hàng ăn sáng đã mấy năm nay. Cứ vài ngày anh Ban lại chở một xe thổ rau củ rồi hành tỏi tươi, rau gia vị lên bán, đổ cho quán của nhà Mai. Nghe vậy mắt Huệ sáng lên. Cô muốn ngủ nhờ lại đây và sáng mai đi luôn cùng anh lên thành phố. Nếu như em gái anh không nhận thì cô sẽ tự đi tìm việc làm cho mình. Sáng hôm sau anh dậy từ 3 giờ và chuẩn bị xe rau cho các loại. Huệ ôm cái túi vải chào chị Hạnh rồi ngồi lên chiếc gác ba ga xe đạp có buộc 2 cái cọc sọt nằm ngang. Hai anh em bắt đầu lên đường. Chiếc xe nam vành thồ của anh Ban ì ạch mãi mới hết đoạn đường làng bằng đất. Lên đến đường nhựa, anh thở phào. Cũng may anh là tay lái lụa xe thổ lâu năm đấy, không thì đành bỏ cô xuống từ trong xóm rồi. Đi chừng 3 cây số, đột nhiên anh rẽ vào một con đường gập ghềnh gạch đá. Anh nói mình rẽ vào đây rồi xuống bến đò, đi tắt lối này gần hơn được mấy cây số. Trời thì tối đen, đường lại khó đi. Ghi đông tay lái anh lắc liên tục. Huệ ngồi phía sau sợ hãi kêu lên: Anh ơi, đường sao quá, xuống bến đò còn xa nữa không ạ? Huệ vừa dứt lời, ghi đông tay lái của anh Ban bỗng nhiên gập về phía bên trái. Anh nhao người về phía trước, Huệ cũng bị ngã chúi theo. Nhưng vì xe nghiêng có đáy sọt đỡ nên không bị đổ. Anh vừa hổn hển vừa nói: Em ngồi lặng yên đi, còn một đoạn nữa thôi. Cuối cùng hai anh em cũng tới chân đê. Lúc này anh Ban phải xuống xe dắt bộ. Huệ gõ lưng tôm đẩy đằng sau xe để vượt lên trên mặt đê. Đúng lúc ấy bỗng dưng trời nổi gió, đổ cơn mưa. Anh Ban vội lấy tấm ni lông màu trắng phủ lên 2 giọt rau. Vì mưa to nên anh phải dắt bộ xe xuống bến đò. Tới nơi anh dựng xe xuống rồi nói nhanh: Nhanh nhanh, vào đây chú mưa đã em ơi. Huệ chạy theo anh vào cái lều của người lái đò gần đó. Lúc này chuyến đò đã sang bên kia sông. Vì mưa to quá nên chưa quay lại đón khách bên này được. Lát sau có vài người cũng vào trong lều đứng. Huệ hoảng sợ như muốn khóc. Cô không biết chỗ này là chỗ nào. Trong đầu cô chỉ nghĩ một điều: nếu không đi kịp, bố mẹ sẽ tìm được đến đây là cô sẽ chết đòn với ông bà. Và cô không còn mặt mũi nào để nhìn mọi người trong xóm gạch nữa. Rồi cơn mưa cũng tạnh. Con đò đã quay lại bến đón khách. Huệ giúp anh Ban đẩy xe rau xuống. Khi con đò đã ra tới giữa dòng sông, cô mới thở phào nhẹ nhõm. Nhưng hai anh em lúc này đều bị ướt như chuột lột. Quãng đường còn xa, họ vẫn cố chịu lạnh để đi tiếp. Hơn 5 giờ sáng thì đến nhà của Mai. Huệ ngạc nhiên khi thấy dãy phố nhà hai bên san sát đường. Nhà nào nhà nấy vẫn đóng cửa im lìm. Chỉ có nhà Mai là dậy sớm chuẩn bị bán hàng ăn sáng. Sau khi anh Ban nói chuyện với Mai, Huệ đã nhận được ngay vào làm trong quán. Công việc chính là rửa bát, nhặt rau và dọn dẹp. Huệ mừng lắm và cô bắt tay ngay vào ngày làm việc đầu tiên. Huệ được sắp xếp ngủ ở tầng 1 của nhà kho, gần nhà kho. Phòng của cô được quây bằng những tấm nhựa, đủ kê chiếc giường 1m2 và cái bàn nhỏ. Vì chịu khó lại nhanh nhẹn nên Huệ được anh chị chủ rất quý mến. Hàng ngày cô dậy sớm kê bàn ghế, lau bát đĩa, rửa rau và nhóm lò. Anh Mạnh chủ nhà thái thịt và đứng bếp. Khi có khách, Huệ sẽ phụ Mai bưng bê và dọn bàn. Người thành phố sáng ra họ đi ăn đông nghịt, có ngày không còn chỗ cho khách ngồi. Lúc ấy Huệ lại túi bụi nhanh tay thoăn thoắt nhưng rất gọn gàng. Từ ngày có Huệ phụ việc, Mai đỡ vất vả hẳn đi. Cô có thêm thời gian để chăm con hơn. Mai là em gái của anh Ban.
Học hết phổ thông, cô thi vào trường cao đẳng sư phạm của tỉnh. Tuy kết quả không đậu, nhưng cô lại quen anh bạn cùng phòng thi tên là Mạnh. Họ thư từ cho nhau và trở thành vợ chồng sau gần 1 năm yêu thương. Mai sinh được 3 bé gái, 2 đứa con lớn đã đến trường, còn bé út mới được 10 tháng thì gửi ông bà nội trông giúp lúc bán hàng. Nửa tháng sau khi lên thành phố, Huệ viết thư về nhà cho bố mẹ. Con gái bất hiếu ngàn lần xin lỗi bố và mẹ. Hiện giờ con đã có việc làm và chỗ ở ổn định rồi. Bố mẹ yên tâm giữ gìn sức khỏe. Con sẽ về thăm nhà sau ạ. Cô đã quen dần với công việc và cảm thấy mình thật may mắn. Từ ngày lên đây, công việc nhẹ nhàng hơn làm ruộng rất nhiều. Ăn uống lại đầy đủ, không phải chân lấm tay bùn, không phải đẩy mưa đẩy nắng, nên cô đẹp da trông thấy. Da trắng mịn màng, người thon thả, móng chân móng tay không còn vàng ố cột lộn như ngày ở nhà. Ngày lĩnh lương tháng đầu tiên là ngày vui nhất của Huệ. Cô cứ ngắm mãi những tờ tiền thơm phức. Lần đầu tiên cô được cầm những đồng tiền do chính tay mình làm ra. Cô cất tiền cẩn thận trong túi vải, rồi bỏ vào cái hòm gỗ của chị chủ, đưa cho sau đó khóa lại. Một hôm bé con của Mai bị viêm phổi phải vào bệnh viện. Huệ xách túi đồ lên taxi cùng mẹ con Mai. Nhập viện xong, Huệ phải trở về nhà dọn quán cùng Mạnh. Đến tối anh vào viện ngủ cùng vợ con. 3 giờ sáng lại về nhà chuẩn bị làm hàng. Nếu bỏ một ngày, anh sợ sẽ mất khách. Đang ngủ say, chợt Huệ giật mình thức giấc vì tiếng chuông. Cô dụi mắt ra mở cửa thì Mạnh dắt xe vào. Sau đó anh quay ra đóng cửa lại. Anh về sớm thế à? Câu hỏi của Huệ chưa dứt thì bị tắt lịm vì Mạnh lao tới ôm chặt lấy cô. Huệ bất ngờ cố đẩy anh ra mà không thể được. Mạnh nói trong hơi thở gấp. Em biết là anh mến em mà. Nếu sinh cho anh một thằng con trai, em sẽ là bà chủ ở đây luôn. Huệ hốt hoảng. Không, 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 không được đâu. Em sẽ bị đánh chết ngay lập tức. Em sợ lắm. Nhưng không để cho Huệ kịp phản ứng, Mạnh nói tiếp. Anh thương em từ lâu lắm rồi, nay mới có cơ hội để nói. Ai tin ở anh. Nói rồi anh ôm chặt lấy Huệ. Đôi môi anh đặt lên môi Huệ nụ hôi tham lam mãnh liệt. Huệ rụng rời chân tay, tim đập loạn xạ. Ngày yêu nhau, Nam mới chỉ dám hôn lên tóc, lên trán cô mà thôi. Đây là lần đầu tiên cô cảm nhận được vị ngọt của nụ hôn tình yêu. Đã thế lại còn là tình yêu vụng trộm nữa chứ. Nó khiến cho con người ta quên hết mọi thứ trên đời, mà chỉ còn biết đến sự thỏa mãn, hoan hỷ bên nhau. Một tay Mạnh ôm chặt lấy Huệ, tay kia lần mò cởi chiếc áo ngủ cô đang mặc trên người. Huệ ú ớ để yên cho Mạnh tấn công tới tấp. Rồi anh bế thốc cô lên và chạy nhanh vào chiếc giường của Huệ. Và thế là kể từ đó, Huệ đã không còn là cô gái quê mùa nguyên vẹn nữa. Hai người họ bện chặt vào nhau, trong khi Mai đang nuôi con ốm ở bệnh viện. Xong việc họ buông nhau ra và trở dậy chuẩn bị cho buổi bán hàng. Bao ngày cùng làm việc trong quán của nhà Mạnh, Huệ luôn giáp mặt gần gũi với anh. Đôi khi Mai vì bận con cái nên chỉ có 2 anh em trong quán. Có lúc cô thấy tim mình loạn nhịp khi thấy thân hình vạm vỡ của anh cứ đập vào mắt cô. Cảm giác ấy nó không giống như lúc cô bên cạnh Nam, và nó khiến cho cô nhiều đêm phải trằn trọc khó ngủ. Và hôm nay cả cô và Mạnh đã làm chuyện có lỗi với Mai, có lỗi với chính bản thân mình. Từ hôm ấy, ngoài thời gian phải vào viện với vợ con, Mạnh lại cùng Huệ vụng trộm say đắm trong nhà. Tới ngày con gái được ra viện, sáng nào Mạnh cũng dậy sớm hơn mọi lần để xuống tầng 1. Anh nói với vợ, vì dạo này khách tới ăn sáng rất đông nên phải tranh thủ nhóm lò sớm chuẩn bị bán hàng. Cửa hàng của vợ chồng anh ngày càng đông khách, nhiều khi phải mang thêm ghế ra ngoài hè để cho khách ngồi ăn. Mạnh vui hẳn lên vì dạo này làm ăn phát đạt, lãi đơn lãi kép. Mai bận bịu với 3 đứa con nên cũng chẳng để ý. Thấy chồng có vẻ hay nói hay cười, rồi hát ông ổng thì lại mắng. Này, dạo này anh làm sao thế? Anh phởn à? Nhức hết cả đầu, lặng yên cho con nó ngủ. Những lúc ấy Mạnh chỉ cười rồi lại đi làm việc tiếp.
Cuộc đời có khi buồn vui bất chợt mà chỉ bản thân họ mới hiểu hết được. Cạnh nhà Mai có quán cắt tóc gội đầu rất đông khách. Nhiều khi Huệ muốn sang đó chơi, xem người ta làm tóc như thế nào, nhưng cô không dám vì sợ anh chị chủ không đồng ý. Thỉnh thoảng cô bắt gặp những người phụ nữ tới ăn sáng, họ có mái tóc nhuộm màu làm kiểu cách rất đẹp. Cô ước thầm mình cũng làm đẹp giống như mọi người. Rồi một lần buổi bán hàng đã hết khách. Sau khi dọn dẹp gọn gàng sạch sẽ, cô đánh liều xin phép chị chủ sang quán cắt tóc chơi. Mai cười bảo: "Thế có muốn làm tóc không? Sang đấy bảo các em nó làm cho, rồi chị cho thêm tiền." Nghe vậy Huệ tỏ ra mừng rỡ, rồi cô rụt rè nói: Chị cho em sang làm tóc thật nhá." "Ừ, sang đi, rồi chị bảo chúng nó cho." Huệ lấy xà phòng rửa lại tay thật sạch. Cô chào chị Mai, sau đó đi sang nhà bên cạnh. Vừa tới cửa cô choáng ngợp bởi một nơi mà người ta thường tới đây để làm đẹp. Hai dãy ghế quay lưng ra, lối đi rộng ở giữa, khách ngồi hướng mặt vào gương treo trên tường. Nhân viên có cả nam và nữ, đứng làm việc nhịp nhàng, tay nhanh thoăn thoắt. Từ ngày lên thành phố, sau cái lần đi cùng Mai tới bệnh viện, thì đây là lần thứ hai cô ra khỏi nhà. Cô đang ngây người đứng nhìn thì có một em nhân viên rất trẻ ra hỏi: "Chị Huệ phải không ạ? Mời chị theo em vào trong này." Thì ra Mai đã gọi điện sang cho họ. Huệ lúng túng bước theo. Cô gái chỉ vào chiếc ghế ngồi rồi nói: "Chị ngồi xuống đây." Cô nhân viên chỉ cho Huệ xem các ảnh mẫu tóc. Nghe em ấy nói liến thoáng một hồi, cuối cùng cô buông một câu: "Chị làm xoăn nhưng không nhuộm." Em nhân viên cười nói: "Đã làm xoăn thì phải nhuộm chị ạ, nếu không nhìn chị già lắm." Thế rồi mãi chiều tối, Huệ mới về quán với mái tóc xoăn nhuộm màu hung hung. Mạnh ngỡ ngàng nhìn khuôn mặt trắng trẻo, mái tóc bồng bềnh, càng làm cho cô đẹp quyến rũ. Nụ cười e thẹn của cô gái quê làm cho anh càng ngất ngây xao xuyến. Bỗng tiếng của Mai kêu lên làm anh bừng tỉnh: "Ôi chao, đẹp quá! Thế này mà khách đến ăn sáng đông nữa thì phục vụ sao nổi. Tới đây về quê khối anh lác mắt cho mà xem." Vài hôm sau Huệ tự sang quán hỏi làm móng tay, nhưng cô nói mình còn phải làm việc nên chỉ để móng dài vừa phải. Nhìn cô lúc này xinh xắn, chẳng kém gì mấy cô gái trên phố. Hôm nay là tròn 6 tháng kể từ ngày Huệ trốn khỏi đám cưới. Cô xin phép anh chị chủ về thăm nhà. Sau buổi bán hàng, cô nhờ Mạnh chở ra ngoài phố mua ít đồ để về quê. Bữa tối hôm ấy Mạnh bảo với cô: "Em dọn rồi ngủ đi, mai anh chở ra bến xe sớm rồi anh còn lo bán hàng." Huệ trằn trọc, y như cái đêm cô chuẩn bị trốn nhà ra đi. Chốc chốc lại dậy lôi túi hành lý ra xếp lại. Cô nâng niu cái gói tiền được bọc trong chiếc khăn mũi xoa. Ở trong đó có tiền lương và cả tiền mà Mạnh đã cho riêng cô. Ngày mai Huệ sẽ đem về tặng cho bố mẹ, mong rằng chuộc lại tội lỗi mà cô gây ra từ nửa năm về trước. Huệ lục sục đến hơn 12 giờ đêm mà cô vẫn chưa ngủ. Vừa chợp mắt cô bỗng mơ như có ai đang đuổi mình. Cô giấu tệp tiền vào áo lót rồi co cẳng chạy. Nhưng không hiểu sao bàn chân cứ víu vào nhau. Sợ kẻ đó cướp mất số tiền mà 6 tháng qua cô nhởn tay rửa bát, rồi cô phải đánh đổi cả lòng tự trọng của đời người con gái mới có được. Cô bật khóc rồi kêu cứu. Bỗng như có ai đó nắm chặt bàn tay cô an ủi, rồi tiếng thì thào vỗ về bên tai: "Em đang mơ cái gì đấy?" Huệ choàng mở mắt, người túa mồ hôi vì sợ. Cô định ngồi bật dậy nhưng lại đụng phải vòng tay âu yếm của Mạnh. Cô vội thì thầm: "Ôi, làm em hết hồn, cứ tưởng bị cướp sạch tiền rồi cơ." Mạnh luồn tay vào người của Huệ, cái miệng ghé sát vào tai cô, nói giọng ma mị: "Lo gì, hết anh lại đền." Lúc này khoảng 4 giờ sáng, Mạnh xuống tầng 1 để tranh thủ mò vào chỗ Huệ. Anh nghĩ rằng nếu cô về quê mấy hôm thì anh sẽ nhớ cô đến phát điên lên mất. Huệ vòng tay ôm lấy anh đáp trả, rồi nói trong hơi thở gấp: "Mau, dậy chở em ra bến xe kẻo muộn." Mạnh như vẫn còn tiếc nuối, nhưng Huệ đang vùng dậy mặc quần áo và chuẩn bị lên đường về quê. Mạnh dắt xe ra ngoài rồi khóa cửa lại. Chiếc xe bắt đầu nổ máy
Huệ ngồi sau vòng tay ôm lấy Mạnh. Cô áp khuôn mặt vào lưng anh mỉm cười. Tới bến cô vẫy tay tạm biệt Mạnh rồi bước lên xe tìm ghế ngồi. Thế là mình sắp được gặp bố mẹ rồi. Hơn 1 tiếng sau khi tới đường về quê, cô bắt xe ôm để về nhà. Lúc này tầm 9 giờ sáng, mọi người đang còn ở ngoài đồng nên đường làng vắng người. Tới nhà, Huệ thấy bố đang cặm cụi ngồi đan xảo ở sân. Mới ngoài 60 nhưng vì vất vả nên nhìn ông khắc khổ, già hơn tuổi. Cô nghẹn ngào cất tiếng gọi. Bố, bố ơi! Ông giật mình ngẩng mặt lên. Đúng là con gái đây rồi. Sao mà nó khác quá, suýt nữa thì ông không nhận ra nó. Huệ òa khóc nức nở. Bố ơi, bố tha lỗi cho con. Huệ quệt nước mắt, cô ôm tay bố rồi bước vào nhà. Cô mở túi, nào quần áo, chăn len, vích đun nước bằng điện, rồi cô díu dít khoe với bố. Con sẽ mua cái xe đẹp mà bố vẫn ao ước, để bố đi ăn cỗ nhé. Tiền đâu mà mua hả con? Huệ liền cười rồi nói. Bố lo gì, con có tiền mà. Đến trưa mẹ cô ở ngoài đồng về, nhìn thấy con gái thì mừng lắm. Nhưng bà vẫn lạnh như tiền, không tỏ vẻ gì hết. Khi Huệ đếm tiền đưa cho mẹ, bà mới cất tiếng hỏi. Cô làm gì mà nửa năm kiếm được từng này tiền? Muốn gì thì gì, đừng để người ta vào đào cột nhà tôi đi đấy. Nghe mẹ nói thế, Huệ hơi chột dạ, nhưng biết nói gì bây giờ. Thôi thì đành im lặng vậy. Chuyện thì ở mãi xa, mẹ cô sẽ không bao giờ biết được. Huệ định ở nhà với bố mẹ vài ngày rồi mới lên thành phố. Nhưng mới qua ngày đầu tiên, cô đã thấy buồn lắm rồi. Cô nhìn cảnh vật xung quanh, nơi mà mình được sinh ra, rồi hạt gạo củ khoai nuôi lớn cô từ bé. Tưởng chừng những thứ ấy sẽ không bao giờ cô rời xa được. Vậy mà sau nửa năm lên thành phố, giờ cô cảm thấy nó chỉ là cái nơi quê mùa. Chân tay đụng vào đâu cũng thấy đất cát với nhọ nổi. Quần áo giặt nước ao vàng khè, giường ngủ toàn mùi mồ hôi khét lẹt. Không có chỗ nào sạch sẽ, thơm tho như trên thành phố cả. Bố cô hết việc đồng thì lại tranh thủ đan lát. Mẹ thì lúc nào cũng vội vàng, bữa ăn cũng tính việc để làm tiếp. Tối đến là tắt đèn đi ngủ sớm, để sáng mai dậy từ 4 giờ nấu cám lợn, rồi lại vác cuốc ra đồng. Suốt ngày đầy mưa đầy nắng, da dẻ sần sùi, nhìn đến là tội nghiệp. Thế là Huệ quyết định mai lên thành phố. Trước khi đi cô dặn bố mẹ. Con đi lần này chắc lâu mới về, rồi con sẽ lựa tiền gửi cho bố mẹ. Huệ đến nhà Mai thì cũng đã trưa. Cô say xe nôn ọe ầm ầm trong phòng ở tầng 1. Mạnh hốt hoảng chạy vào nói. Lần sau có về thì để anh chở xe máy về cho đỡ say. Mới xa có 1 ngày mà họ cảm thấy như đã 1 năm. Mạnh lấy khăn rót nước rồi lau mặt cho Huệ. Cô gạt tay anh ra rồi bảo. Anh lên tầng mau lên, nếu không em sẽ bị đuổi việc đấy. Mạnh nấn ná một lúc rồi mới rời chỗ của Huệ. Bước đi rồi anh còn quay lại nhìn như tiếc nuối. Còn Huệ vì mệt nên vội nằm xuống giường, đầu óc chao đảo vì vẫn còn say xe. Buổi chiều cô vẫn thấy người khó chịu, nhưng cô cố dậy ngồi nhặt rau và dọn dẹp. Vừa lúc ấy Mai xuống dưới, thấy Huệ cô liền hỏi. Sao lên sớm thế em? Bảo về thăm bố mẹ mấy ngày cơ mà. Huệ ngập ngừng rồi trả lời. Vâng, em lên sớm còn làm việc giúp chị. Ở nhà không có việc gì cũng buồn lắm ạ. Hôm sau cũng như mọi ngày, Mạnh dậy thật sớm để nhóm lò, thái thịt và đặt nồi lên bếp, chuẩn bị cho buổi bán hàng ăn sáng. Quen lệ anh dỏ dẫm tiến vào giường của Huệ. Khoảng 15 phút sau, họ giật mình bởi bóng điện được bật sáng và cùng với tiếng rít lên đanh thép của Mai. Hai người đang làm gì thế này hả? Tôi đang thắc mắc là tại sao anh dậy sớm mà tầng 1 không bật điện. Thì ra các người là muốn lúp mèo mả gà đồng với nhau. Từ bao giờ? Nói mau! Mạnh bật dậy vơ vội quần áo để mặc vào người. Huệ quỳ sụp xuống vừa khóc vừa nói. Em xin chị hãy tha tội. Em xin thề sẽ không có lần thứ hai đâu ạ. Cô nói vậy có nghĩa là đây là lần đầu? Cô nghĩ tôi tin cô chắc? Đồ lăng loàn, đồ ăn cháo đá bát. Uổng công tôi tin tưởng cô bấy lâu nay. Anh chị tôi đã cưu mang cô như thế nào?
đúng là tôi nuôi ong tay áo, nuôi cáo trong nhà. Nhanh, thu dọn quần áo rồi cút khỏi đây ngay. Mạnh tới vội bên Mai, hai tay xoa vào nhau rồi định cầm bàn tay vợ. Mai vung tay ra quắc mắt nhìn chồng. Mạnh mê mẩn nói lời cầu khẩn. Mai, nghe anh nói đã. Là cô ta mồi chài quyến rũ anh, và trong một phút xao lòng, anh đã mắc tội với em. Hãy tha thứ cho anh. Ngữ gái nhà quê thế kìa, sao dám ví với em? Vợ của anh là cành vàng lá ngọc mà. Thôi đi, đồ đèo cán. Huệ vừa thấy xấu hổ nhục nhã, vừa bàng hoàng vì những điều mình vừa nghe thấy. Tên Mạnh vừa nói gì? Tại sao con người hắn lại có tâm địa ác thú thế kia? Hắn từng nói là nếu cô sinh con trai cho hắn thì cô sẽ là bà chủ nơi này cơ mà. Nhưng chưa bao giờ Huệ muốn điều đó xảy ra. Chỉ là cô có cảm tình với hắn, vì hàng ngày tiếp xúc gần gũi, vì cô mê cách nói chuyện của hắn, vậy thôi. Để bây giờ cô chỉa lưng chịu trận, tiếng là dụ dỗ chồng của chủ nhà. Nhưng cô cũng biết rõ một điều, đó là cô sai rồi. Huệ biết không thể nói gì trong lúc này. Cô run run nhét mấy bộ quần áo vào túi rồi quay ra nói tiếp. Em ngàn lần xin lỗi chị. Em sẽ về quê ngay đây ạ. Em biết tội rồi. Mai nghiến răng. Cút đi, còn chần chừ thêm phút nào, sợ rằng tôi sẽ giết chết cô ngay lập tức. Nói rồi mặt cô đỏ văng lên, hai tay nắm chặt tưởng như đang cố kìm nén hết mức cơn giận. Và chỉ cần một phút nữa thôi là mọi thứ sẽ trở nên bung bét mà không còn nguyên vẹn được nữa. Huệ xách túi quần áo, nước mắt chảy lòng ròng. Cô cúi đầu chào Mai rồi rón rén bước ra ngoài. Lúc này trời vẫn chưa sáng hẳn. Cô nhấc chân nhanh trên đường phố vẫn còn trong sương sớm. Đầu óc cô như có ai bóp chặt lại, ruột gan rối như tơ vò. Tại sao cuộc đời cô lại ra nông nỗi này cơ chứ? Mai quay ra nhìn chồng, nỗi uất ức ứ lên tận cổ. Cô gào to lạc cả giọng. Cút theo nó luôn đi, đừng để cho tôi thêm điên tiết mà chết. Sau đó cô bỏ lên gác. Mạnh ngồi trên ghế như bất động, chẳng còn tâm trí nào mà nhóm lửa rồi bắt bếp nữa. Mọi người tới ăn sáng hôm nay đều phải quay trở ra vì quán của Mai và Mạnh vẫn đóng cửa. Không ai biết được hôm nay lò không cháy, nhưng ruột gan của hai người họ còn nóng hơn cả nồi nước đang sôi trên bếp. Mai khóc, cô đau đớn nghĩ rằng người chồng mà bấy lâu cô tin tưởng lại đi ăn nằm ngay với đứa làm giúp việc cho nhà mình. Vừa lúc ấy, Mạnh tới bên cô, anh khẽ nói. Mai ơi, cho anh xin lỗi. Là cô ta quyến rũ anh, cả đời anh chỉ yêu một mình em thôi. Anh thề từ nay không bao giờ dám làm việc gì tổn thương tới vợ anh nữa đâu. Mai quệt nước mắt nói gằn từng tiếng. Lời nói của anh có thay đổi được những gì đã xảy ra không? Anh với nó đã cùng nhau từ khi nào? Anh nói cô ta quyến rũ anh, thế tại sao lại im lặng đồng lõa hạ đồ tôi? Nếu anh thích thì hãy mau viết đơn đưa tôi ký, rồi ra ngoài theo nó luôn đi. Mạnh vò đầu rồi đứng chôn chân trong phòng. Tự dưng anh nghĩ, tất cả là tại ông anh vợ tên Ban. Tự dưng anh ta đưa Huệ lên đây, chứ vợ chồng anh có mượn đâu. Rồi cũng tại con Huệ nó xinh quá, nó hiền dịu tươi trẻ, khác hẳn với mấy cô gái trên phố. Rồi ngày nào nó cũng phấp phới trước mặt, thì làm sao mà anh chịu nổi. Chỉ mới vừa nãy thôi, anh vẫn còn nói những lời yêu thương với Huệ. Thế mà tới lúc này, anh lại trở nên căm thù cô đến thế. Tại cô mà lúc này Mai muốn ly hôn với anh, là tại con bé nhà quê đáng chết kia. Huệ kéo lê chân trên đường phố, không biết mình đang đi đâu. Bỗng có một chiếc xe ôm đi tới gần, có tiếng đàn ông hỏi. Về đâu em ơi? Huệ không nói gì, vẫn lững thững bước tiếp. Chiếc xe cứ vè vè ở bên. Chợt cô quay ra nói. Cho tôi ra ga tàu. Tự dưng cô lại sợ cái mùi của xăng xe, nên nảy ra ý định đi tàu. Lúc này cô chỉ biết một điều là về nhà, chứ đầu óc của cô không còn đủ sáng suốt để nghĩ thêm gì. Về tới đầu làng, Huệ lặng lẽ bước không dám ngẩng mặt nhìn ai. Dân làng thấy cô thì lại nghĩ, chắc nó đi đâu mua sắm thứ gì, nghe nói bây giờ nhiều tiền rồi.
Họ không biết cô vừa lên thành phố lại quay trở về nhà ngay. Vì chiều hôm qua họ vẫn thấy cô còn ở nhà cơ mà. Tới nhà bố mẹ cô đều đi vắng, cửa thì khóa. Cô đành ngồi dưới gốc cây ở đầu sân, hai hàng nước mắt lại chảy rải xuống má. Cô khóc nấc lên thành tiếng. Chiều tối bố mẹ cô mới từ ngoài đồng về, thấy con gái ngồi đầu nhà thì hỏi: Con về khi nào? Sao không ra ruộng gọi mẹ lấy chìa khóa mà vào? Huệ kêu say xe bị mệt nên xin phép đi nằm. Ngày hôm sau cô vẫn nằm bẹp dí trong giường, không ăn uống. Bố mẹ cô lo lắng hỏi: Con thấy người thế nào? Ốm đau ra sao thì phải nói để con mua thuốc chứ. Mấy ngày tiếp theo Huệ đã đỡ hơn, nhưng cô vẫn không ăn uống được. Người gầy dọc đi, gương mặt xanh xao. Cứ tới bữa lại muốn nôn thốc nôn tháo. Linh tính của người mẹ như mách bảo điều gì. Mẹ cô hỏi: Chị sao rồi? Suốt thời gian qua chị đi đâu làm gì? Có quan hệ với thằng nào không? Bất ngờ Huệ ngẩng lên nhìn mẹ rồi cô nói: Sao mẹ lại hỏi con như vậy? Cái kiểu này dễ có bầu lắm. Cô đi mà kiểm tra xem. Nếu đúng cô về đây nói chuyện với tôi. Huệ bịt kín khẩu trang, đạp xe tới quầy thuốc tận xã ngoài mua que thử. Sau đó mang về nhà tự kiểm tra. Mặt cô tái đi khi que thử lên hai vạch màu đỏ. Cho mãi tới chiều, mẹ cô đi làm đồng về, cô mới nói chuyện về kết quả thử thai. Bỗng mẹ cô gào lên: Ôi giời ơi, sao tôi lại khổ như thế này? Tôi ăn ở có bề gì mà lại sinh ra đứa con gái hư hỏng mất dạy. Người ta đến xin cưới hỏi hẳn hoi thì không muốn. Nó dám bỏ nhà đi vào hôm người ta đến đón dâu. Đến bây giờ va cái bụng mang dạ chửa đến về nhà. Sao mày không chết đi cho khuất mắt tao? Còn mang nỗi nhục này về nhà hở con Huệ chết dấp kia. Nói đoạn bà vớ cái đòn gánh phang tới tấp vào người cô. Vừa đánh con, miệng vừa chửi không ngớt. Bố cô thấy vậy ngăn bà lại và giằng cái đòn gánh ném ra ngoài vườn. Rồi ông quát lên: Bà có thôi đi không? Bà muốn cả làng này biết chuyện hay sao hả? Bà trợn mắt lên nói: Tất cả là tại ông. Vì ông chiều chuộng nó. Mỗi lần tôi quát mắng, ông đều bênh vực nó. Bây giờ sự thể ra thế này, ông tính làm gì đấy hả? Rồi bà quay sang Huệ nói: Mày muốn sống thì đi phá ngay cho tao. Bố cô cũng khổ tâm lắm. Ông biết bà ấy vì thương con nên mới như thế. Nhưng còn một điều quan trọng nữa, đó là bà sợ mối mặt với dân làng xóm gạch. Lần nó bỏ nhà ra đi trong đêm hôm cưới, ông bà đã chịu nhục một lần rồi. Nhưng biết làm sao đây? Con dại thì cái phải mang. Ông nói giọng khó nhọc. Bà có đánh chết nó bây giờ thì mọi chuyện cũng không thể thay đổi được. Bình tĩnh rồi tìm cách giải quyết. Chứ nói bỏ một cái là bỏ ngay sao được. Dù sao nó cũng là cháu của bà đấy. Nghe ông nói vậy, bà rít lên: Còn nối giáo cho giặc hả? Bố con ông đúng là không biết nhục là gì. Đi theo tôi bỏ ngay cái thai đi. Huệ nghe mẹ nói vậy thì cuống quýt vừa khóc vừa nói: Mẹ ơi, con xin mẹ đấy. Con không bỏ con của con được đâu. Không bỏ, thế bố nó là thằng nào? Gọi nó về đây, tao cho không luôn đấy. Chứ mày định nuôi con hoang một mình chắc? Huệ sợ rúm người lại nhìn mẹ cô hai tay chống nạnh, mặt hằm hằm hai mắt trợn vặn lên từng tia máu đỏ. Cô nói giọng run run: Anh ấy là chủ nhà nơi con làm giúp việc, có vợ và 3 đứa con rồi ạ. Lúc này mẹ cô ngồi phịch xuống sân, bà thở hổn hển không thể nói thêm câu gì. Tại sao một đứa con gái hiền lành, nhút nhát như nó mà lại dám làm nên bao nhiêu chuyện tày đình thế này? Đêm ấy Huệ lại thức trắng. Cô không muốn có đứa con này, nhưng cũng không dám nghĩ đến việc bỏ nó. Cô lại nghĩ tới Nam. Tất cả là tại anh. Tại sao anh để cô chờ đợi 6 năm ròng rã, sau đó anh lại bỏ quên cô tại cái làng quê hẻo lánh? Để cho tới bây giờ, cuộc đời cô lại đi vào ngõ cụt không lối thoát. Bỏ thì không dám, mà nếu sinh nó ra thì mẹ con cô sẽ sống ra sao? Cái xóm gạch này sẽ nhìn cô với con mắt khinh bỉ. Con cô sẽ không có bố. Sau này nó sẽ bị bạn bè khinh thường
vì cái tiếng con hoang. Cô tự dằn vặt mình. Giờ đây cô không lo bị mẹ chửi mắng, không sợ những nhát đòn từ cây gậy rơm hay cây đánh đòn gánh của bà. Tất cả không bằng sự tủi nhục của bố mẹ cô phải chịu đựng với dân làng. Họ đã phải trải qua biết bao nhiêu vất vả để nuôi cô khôn lớn. Vậy mà cô đã phụ công họ mất rồi. Suy nghĩ mãi, cô cũng đưa ra quyết định cuối cùng cho mình. Lựa lúc mẹ dậy sớm xuống bếp nấu cám lợn, bố cô mang thóc bung đổ ra máng để nguội chuẩn bị cho gà ăn. Huệ xách cái túi nhỏ bước ra sân định đi thẳng. Nghĩ sao cô quay lại nói lý nhí: "Con đi có việc đây bố mẹ ạ." Không để bố mẹ kịp phản ứng gì, cô đi như chạy ra ngoài ngõ, và cứ thế bước thật nhanh ra đường to. Mẹ cô nghĩ là nó đi bỏ cái thai. Tự dưng bà thấy nhói ở trong lòng, nhưng đành phải chấp nhận thôi, nếu không nó sẽ khổ đến hết đời. Bố cô nghe con gái chào, vội chạy ra nói với theo: Con đi đâu thế?" Nhưng Huệ đã đi ra xa khỏi ngõ rồi. Lần này khác với lần trước, cô đi không chỉ có một mình, mà còn một sinh linh bé nhỏ đang núp trong người cô, và cô không sợ ai đi tìm mình nữa. Huệ đi bộ ra đường, gọi xe ôm bảo lên ga tàu. Cô chưa xác định được là mình sẽ đi đâu trong lúc này. Đầu óc cô như bị bấn loạn, tâm tưởng của cô không còn đủ tỉnh táo nữa. Nó rối ren giữa hai chữ bỏ và để. Rồi cô khóc, nước mắt nóng hổi lại lăn trên đôi gò má cô. Chiếc xe ôm chạy 20 phút sau thì tới ga tàu. Họ hỏi vào quầy bán vé, sau đó mua vé để lên Hà Nội. Tàu dừng ở ga, Huệ xuống khỏi tàu rồi ra phía ngoài. Cô xách túi đi ngơ ngác, rất nhiều xe ôm chạy theo hỏi: "Đi đâu, về đâu em ơi?" Cô vẫn lững thững đi, thỉnh thoảng đưa mắt quan sát sang hai bên đường. Tất cả đều lạ hoắc, người đông xe cộ kín đường. Cô hoang mang sợ hãi không biết tối nay mình sẽ ngủ ở đâu. Còn nữa, tại một nơi xa lạ như thế này, không có người thân, không có công việc, liệu rồi cô sẽ tồn tại được bao lâu đây? Đi mãi cô thấy một khu toàn là cây xanh lớn bé. Thỉnh thoảng có những chiếc ghế đá dưới gốc cây, đâu đó trên chiếc ghế cũng có vài người ngồi hóng mát. Cô chọn cho mình một chỗ ngồi rồi đưa mắt nhìn xung quanh. Bên kia là dãy phố nhà cửa san sát. Trên đường người qua lại, xe cộ chạy nườm nượp. Giữa một nơi mênh mông hoàn toàn khác lạ, cô thấy mình thật mong manh và nhỏ bé. Lại một lần nữa, cô bỏ nhà ra đi. Nhưng lần này, cô không gặp được ai như vợ chồng anh Ban và chị Hạnh. Cô đã phụ lòng họ và phải chịu kết quả như ngày hôm nay. Trời tối dần, bụng thì đói. Cô tiến đến bên người có xe đạp đi bán bánh mì dong, mua một chiếc rồi ngồi nhai. Sau đó ra kiosk bán nước, mua một chai nước trắng. Cô ngồi như vậy cho tới lúc tất cả đường phố đã lên đèn, người qua lại vẫn nhộn nhịp. Không ai để ý tới một cô gái ôm chiếc túi ngồi ở đây từ chiều. Bỗng có mấy thằng choai choai tới bên cô hỏi: "Em ơi, đi vui vẻ với bọn anh không?" Rồi chúng cười phá lên. Huệ sợ rúm người. Một cô gái nhà quê lơ ngơ giữa chốn đô thành vào ban đêm. Cô vừa sợ, vừa run cầm cập, vội xách túi tới gần nơi có ánh sáng điện để ngồi. Huệ đưa mắt nhìn xung quanh. Đường phố ngày một đông hơn, có rất nhiều người đi bộ dạo trên đường. Những đứa trẻ được bố mẹ cho đi chơi cười đùa ríu rít, từng đôi trai gái nắm tay nhau với nụ cười hạnh phúc. Bỗng có một em bé trai chừng chục tuổi đến bên cô hỏi: "Chị ơi, cho em xin cái bánh mì." Huệ lúng túng nói: Chị không có bánh mì." "Là chị cho em xin 5.000, em mua một cái bánh mì ạ." Huệ nhìn thằng bé từ đầu đến chân, mớ tóc rối bù, dưới ánh đèn vàng cô vẫn nhìn rõ khuôn mặt nó đen nhẻm xù xì. Quần áo nhàu nát cũ mềm, hai bàn chân bẩn thỉu không đi dép. Tự dưng thấy nhói trong lòng. Cô móc trong túi ra tờ 10.000 đưa cho nó. Thì ra cuộc đời vẫn còn những đứa trẻ đáng thương đến như thế này ư? Huệ vẫn ngồi thu lu trên chiếc ghế đá lạnh lẽo một mình.
Đôi mắt mệt mỏi pha lẫn sự sợ sệt, cứ hết nhìn gần rồi lại nhìn xa. Bỗng cô thấy một người đàn ông bé nhỏ gầy gò đang đi bộ rất nhanh. Một tay ông ta cầm cái bao, tay còn lại cầm một vật gì đó giống như cái mỏ nhọn. Ông ta tiến sang bên kia đường, nơi có những túi nhỏ đặt trước cửa từng nhà. Sau đó ông dùng cái mỏ đó bổ mạnh vào từng túi. Lát sau Huệ nhìn thấy ông lôi ra nào chai lọ, vỏ lon và nhiều thứ khác nữa. Ông cho tất cả vào bao rồi khoác lên vai đi tiếp. Thì ra là người đi nhặt đồ đồng nát từ những túi rác. Một lát sau có cô lao công đẩy xe đi thu gom rác dọc đường. Thấy túi rác bị cào banh bãi, cô lấy chổi quét và hót sạch sẽ đổ vào xe. Nhìn dáng cẩn mẫn của cô lao công, Huệ chợt nhớ tới mẹ mình. Chắc lúc này bà đang khóc vì lo cho cô lắm đây. Bất giác mắt cô lại cay xè. Mẹ ơi, tha lỗi cho con. Mãi suy nghĩ miên man, Huệ không biết trời mưa từ lúc nào. Đường phố đã bớt người qua lại, sương xuống lạnh dần. Huệ co rúm người lại vì sợ. Đúng lúc ấy có một gã đàn ông phì phèo thuốc lá tới gần cô hỏi. Sao ngồi đây một mình thế hả bé? Muốn đi cùng anh không? Huệ sợ quá vội nói. Không, tôi ngồi đây chờ người quen. Gã kia bật cười, nụ cười đẻo cáng. Đợi ai? Em đợi ai mà ngồi từ chiều tới giờ thế? Nói rồi hắn vồ lấy cô mặc dù điện sáng choang. Huệ sợ hãi hét lên. Buông ngay ra, tôi gọi công an đấy. Ai cứu tôi với, cứu tôi với. Nhưng không có ai để ý tới cô. Lúc này đường phố đã vắng teo. Gã đàn ông cố kéo cô vào chỗ tối, định giở trò đồi bại. Hắn túm áo cô giật mạnh, bàn tay thô bạo bắt đầu lần mò vào cơ thể cô. Huệ gào thét, lấy túi quần áo trên tay liên tục quật vào mặt gã. Nhưng sức lực của một cô gái như Huệ thì làm sao chống lại được một gã đàn ông. Hắn đang túm lưng quần của Huệ kéo xuống. Chợt cô hét lên. Ông đang định làm gì? Tôi đang đến tháng đấy nhá. Cài cú gã xô mạnh cho cô ngã nhào rồi bỏ đi. Miệng liên tục chửi thề một câu gì đó. Huệ sợ run người. Cô không thể nào ngờ được giữa thành phố lại có những kẻ ác thú như gã. Làm thế nào để tìm được một chỗ dung thân? Nếu không cô sẽ trở thành đồ vật cho những kẻ đi ăn xương. Cô dùng mình nghĩ lại sự việc vừa rồi. Nước mắt tủi nhục lại trào ra. Cô nghĩ tới em bé xin cô tiền mua bánh mì. Nghĩ tới hình ảnh người đàn ông đi bới rác tìm đồ đồng nát. Nghĩ tới bọn thanh niên hư hỏng tới chỗ cô ve vãn bằng những lời nói thô tục. Cuộc sống không hề đơn giản một chút nào. Liệu cô có thể tồn tại được ở một nơi đông người đầy rẫy những phức tạp như thế này không? Cô mới đến đây được mấy tiếng đồng hồ thôi. Rồi ngày mai, ngày kia nữa sẽ còn có những gì? Bỗng cô bật khóc vì sợ. Tại xóm gạch lúc này, không khí nặng nề đang bao trùm khắp nhà bố mẹ của Huệ. Mẹ cô miệng thì không ngớt chửi rủa, nhưng trong lòng thì lo lắng đến tột độ. Bà lo con gái mình vì nghĩ quẩn mà dại dột. Bà ân hận vì đã quá lợi với nó. Rồi bà khóc, bà gọi tên nó không biết bao nhiêu lần. Bố cô thì ngồi như bất động trên ghế, khuôn mặt khắc khổ càng hẳn rõ những nếp nhăn. Đôi mắt đỏ ngầu không biết vì mất ngủ hay vì ông đã khóc. Chốc chốc ông lại thở dài thườn thượt. Bỗng bà đứng lên, tiến tới bên bàn thờ, hai tay rút nén hương châm lửa cho bén, rồi chắp tay khấn. Con lại trời Phật, con lại các cụ, các ông các bà, lạy bố mẹ hãy phù hộ cho con cái Huệ nhà con, nó bình an trở về. Bà cắm nén hương lên bàn, cúi đầu ba vái, sau đó lại khóc hu hu. Lúc này hình như ông không thể chịu đựng được nữa mới nói. Bà có lặng yên đi không? Sao lúc nó ở nhà, bà dứt khoát bắt nó bỏ con, rồi trù ẻo cho nó chết đi kia mà. Bây giờ còn khóc lóc cái nỗi gì? Bà trừng mắt lên, chắc là định nói câu gì đó. Nghĩ sao bà lặng lặng đi vào giường nằm. Bà mong thằng Huy mau chóng về nhà, bà sẽ bắt nó đi tìm chị gái nó. Nhưng nó còn đang trong quân ngũ, nên bà không biết cậy nhờ vào ai bây giờ. Ở một nơi xa lạ, Huệ như một con mồi tội nghiệp trước lũ ma đói tìm ăn đêm. Cô vừa sợ hãi, vừa tuyệt vọng.
Cô ước gì trước mặt mình là một cây cầu trên sông lớn. Cô sẽ thả mình rơi tự do xuống dòng sông, nước đang chảy cuồn cuộn. Nước sẽ cuốn đi tất cả, sẽ rửa sạch tất cả, và cô sẽ không còn đau khổ nữa. Cô sẽ tìm thấy niềm hạnh phúc ở một thế giới hoàn toàn khác. Mọi chuyện ở đây sẽ bị lãng quên, rồi không còn ai nhớ tới cô nữa. Đang sợ hãi như con tim muốn bắn ra ngoài, bỗng cô nghe có tiếng hỏi. Em là người mới đến đây phải không? Huệ quay người nhìn lại, một người đàn ông đội chiếc mũ con kéo hơi sụp xuống mặt. Huệ không rõ anh ta tầm bao nhiêu tuổi. Cô sợ quá, đứng bật dậy và bước lùi lại. Thấy vậy người đó khẽ cười rồi nói. Đừng sợ, anh không làm gì em đâu, ngồi xuống đi. Rồi anh ta nói, mình vừa làm ca đêm, khi qua đây thấy cô ngồi một mình nên hỏi xem có cần giúp gì không. Huệ thấy anh ta có vẻ hiền lành, không giống như bọn côn đồ lúc trước, nên cô nói. Em vừa ở quê lên đây lần đầu, em đang muốn tìm chỗ ở và việc làm. Vậy à, thế em có làm phụ quán được không? Anh hỏi cho. Lúc này Huệ cảm thấy như đang chết đuối mà lại vớ được cọc. Cô mừng quá, vội trả lời. Phụ quán à? Em làm được. Trước đây em cũng phụ quán được nửa năm rồi ạ. Thế à? Vậy thì để anh hỏi đứa bạn xem nó có cần người không, rồi anh sẽ dẫn em tới đó. Nói rồi anh ta rút máy ra bấm gọi. Sau một hồi chuông anh ta bước ra chỗ nói chuyện với người bên kia. Lát sau anh ta quay lại nói với Huệ. Bây giờ chúng ta hãy đi ăn sáng, sau đó anh sẽ đưa em tới chỗ xin việc làm nhé. Anh ta quay người bước đi và ra hiệu cho Huệ theo mình. Đi được một đoạn anh ta lùi chiếc xe máy cũ kỹ ra rồi nói. Nào, lên xe đi em, anh chở tới quán đi ăn sáng. Lời đề nghị tuy rất nhẹ nhàng nhưng Huệ vẫn cảm thấy sợ. Trước một người lạ mới gặp lần đầu, cô không thể không đề phòng. Cô nói. Thôi, em không đi ăn đâu ạ. Đợi sáng hẳn anh đưa em tới chỗ xin việc làm luôn. Anh ta cười nụ cười thật hiền hậu, sau đó gạt chân trống xe xuống và ngồi lên trên yên xe. Thôi, chiều theo ý em vậy. Ngồi khoảng nửa tiếng trời đã sáng rõ hơn. Người qua lại trên đường phố thưa thớt. Anh ta lại giục. Nào, mình đi thôi em. Lát nữa giờ cao điểm lại tắc đường thì khó đi lắm. Huệ gật đầu rồi ngồi lên phía sau xe của anh ta. Chiếc xe nổ máy rồi bắt đầu đi ra đường phố. Huệ ngồi cố gắng cách xa để người không chạm vào lái xe. Cô đưa mắt nhìn xung quanh. Ở đây có nhiều nhà cao tầng hơn chỗ quán ăn sáng của Mai Mạnh rất nhiều. Những cây cổ thụ dọc hai bên đường, phố xá chằng chịt như mạng nhện. Nếu bây giờ mà thả cô chỗ này, cô sẽ không thể tìm ra lối để về. Cuối cùng thì xe dừng lại trước một ngôi nhà trong con hẻm. Như đã được báo trước, tới nơi liền có người ra mở cửa và chờ sẵn. Đó là một người phụ nữ trung tuổi, thân hình mập mạp. Nhìn thấy Huệ, cô ta nói. Vào đi em. Huệ được đưa vào trong. Cô không thể hình dung ra nơi này là người ta đang làm công việc gì. Anh thanh niên lên tiếng. Em ấy vừa ở quê lên lần đầu nên còn bỡ ngỡ. Cả ngày hôm qua mới ăn được một chiếc bánh mì, sau đó ngồi cả đêm ở ngoài công viên chị ạ. Người phụ nữ cười nói. Được rồi, bây giờ chị sẽ gọi người làm cho hai anh em đồ ăn sáng nhé. Một lát sau có người bê lên 2 tô phở nóng đặt lên bàn. Nhưng anh thanh niên vội từ chối. Em bận việc lắm nên không ăn đâu. Nói đoạn anh ta đi vào phía trong cùng với chị chủ nhà. Lát sau quay ra anh nói với Huệ. Chị ấy đã nhận em vào làm rồi đó. Cố gắng làm cho tốt. Bây giờ anh phải về nghỉ để tối đi làm em ạ. Gặp lại em sau nhé. Bụng đói cồn cào, nhìn bát phở nóng bốc khói thơm phức, Huệ đã ăn một cách ngon lành. Chưa biết công việc ra sao, lúc này cần lấp đầy vào cái dạ dày đã. Đợi cho Huệ ăn xong, chị chủ nhà mới hỏi cô. Em bao nhiêu tuổi rồi? Dạ em 25 tuổi ạ. Gật gù ra chiều suy tư. Một lát chị chủ nhà nói tiếp. Từ nay em sẽ được sắp xếp ăn ngủ tại đây. Tối chị sẽ dẫn tới chỗ làm việc nhé. Huệ chưa kịp suy nghĩ gì về lời nói của chị, vì cô cảm thấy lúc này rất mệt. Đêm vừa rồi cô đã ngồi thức trắng trên chiếc ghế đá ngoài kia. Chị chủ nhà dẫn cô vào một phòng nhỏ, tuy đã sáng hẳn, nhưng trong phòng vẫn tối om vì xung quanh không có cửa sổ. Đây là phòng của em. Huệ ngủ một giấc dài ly bì cho tới chiều. Khi nghe tiếng chị chủ gọi, cô mới bừng tỉnh. Chị bảo cô tắm rửa sạch sẽ, chuẩn bị ăn tối rồi đi làm.
Huệ được đưa tới một nơi mà cô chưa từng bao giờ biết đến. Sau đó họ dẫn cô vào một phòng trên tầng 2 có giường nệm và bảo cô ngồi chờ. Huệ ngơ ngác chưa hiểu đầu đuôi thì người đi cùng cô dặn dò: "Phục vụ khách chu đáo nhé, làm tốt sẽ được thưởng đấy." Huệ ngồi trên chiếc ghế cạnh cái bàn nhỏ. Khoảng 20 phút sau, có tiếng gõ cửa và một người đàn ông bước vào. Thấy Huệ nhìn mình có vẻ ngạc nhiên, anh ta mỉm cười rồi nói với cô: "Sao thế cưng? Thấy lạ lắm à?" Bỗng dưng Huệ sợ rúm người lại. Cô tròn mắt nhìn hắn ta rồi lắp bắp: Anh là ai? Sao lại vào đây?" Hắn ta cười phá lên rồi hỏi lại: Em hỏi hay nhỉ? Chưa nhìn thấy cảnh này bao giờ à? Nhìn vẻ mặt ngây ngô của Huệ, anh ta cười khoái chí. Có vẻ như cô gái nhà quê này mới tới đây lần đầu. Chợt hắn ta nói: Em có chồng chưa? Đại loại là người yêu nữa có chưa? Tôi... Mà anh hỏi để làm gì? Chợt hắn ta nhìn cô chằm chằm. Dường như đây là lần đầu tiên hắn thấy một cô gái đần độn trong việc tiếp khách. Hắn ngồi xuống dịu dàng nhìn cô rồi hỏi: Anh hỏi thật nhá, em đã bao giờ tiếp khách chưa? Là khách trong phòng chỉ có 2 người như bây giờ ấy. Tôi chưa. Vậy sao em tới đây? Cô không ngần ngại mà thật thà kể cho hắn nghe mọi chuyện. Rằng cô gặp một người đàn ông ở ngoài công viên. Sau đó anh ta đưa cô tới nhà chị chủ, nói là xin giúp việc làm. Tới lúc này thì hắn đã hiểu. Hắn ta tự nghĩ trong cuộc đời đi chơi gái của hắn chưa bao giờ gặp một người phụ nữ như cô. Bỗng dưng hắn thấy thương hại một người con gái bị lừa bán vào hang ổ của mấy mụ má mì. Tự dưng hắn mất hết cả hứng thú của cái buổi tối hôm nay. Hắn nói: "Yên tâm đi, anh sẽ không làm gì em cả. Nhưng rồi ngày mai, ngày kia, không biết rồi em sẽ ra sao." Nghe hắn ta nói vậy, bỗng dưng Huệ cảm thấy như có người bạn để mình tâm sự. Cô moi hết ruột gan ra mà kể với hắn chuyện của mình với Mạnh, về việc mình đang mang bầu mà không biết là nó đã được bao nhiêu ngày vì cô không đi khám. Bỗng dưng hắn cau mày lại, không nói thêm lời nào. Khi thấy câu chuyện đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác, chợt hắn nghĩ về cuộc đời mình. Nó cũng nhiều bất ngờ không kém gì cô gái này. Hắn đưa cho Huệ mấy tờ tiền rồi nói: "Coi như chuyện diễn ra bình thường, không nói gì khác nhé." Rồi hắn bước ra cửa. Vậy là Huệ đã hiểu công việc phụ quán mà gã đàn ông ngoài công viên đã nói với cô. Rồi những ngày tiếp theo, cô phải đối phó thế nào trong khi cái bụng bầu mỗi ngày một lớn. Tự dưng cô rùng mình sợ hãi. Cô muốn gọi to một tiếng mẹ ơi mà không thể gọi được. Tối hôm sau và hôm sau nữa, Huệ phải tiếp những người đàn ông khác nhau trong đau đớn tủi nhục. Vẫn chưa có ai phát hiện ra bí mật của cô bởi vì cái thai còn quá nhỏ. Nhưng bản thân cô như bị tra tấn mỗi đêm. Những người đàn ông ném tiền vào tổ chuồn chuồn để mua vui trong sa đọa. Huệ cảm giác mình có nhảy xuống sông cũng không bao giờ rửa sạch vết nhơ nhớp này. Rồi Huệ bị chị chủ đánh đòn tâm lý rằng cô không làm vừa lòng khách nên bị chê nhiều lắm. Nếu cô nhân viên nào cũng như Huệ thì nhà nghỉ này mất hết khách. Và nếu tình trạng này cứ tiếp tục, cô sẽ không được nhận lương. Cô mặc kệ cho chị chủ nói gì. Người cô lúc này bắt đầu có cảm giác nghén nên cô kêu ốm và không muốn đi làm. Chị chủ quát: Cô biết tôi mất bao nhiêu tiền để cô được làm ở đây không? Mới có mấy đêm mà đừng tưởng là đã được vào biên chế nhá. Huệ chỉ biết khóc, sau đó ngoan ngoãn làm theo lời chị chủ. Nếu không cô sẽ bị chuyển tới nơi khác sẽ khốc liệt hơn. Cô từng nghe chị chủ thông báo như thế. Một tuần sau khi Huệ đang trong phòng, cánh cửa vừa mở thì một người đàn ông bước vào. Suýt nữa thì Huệ kêu lên vì mừng rỡ. Và chính cô cũng không hiểu tại sao mình lại có cảm giác này. Đó chính là hắn, người mà cô lần đầu tiên khi đến đây. Hắn ta nói với Huệ: "Em có muốn anh đưa em ra khỏi đây không?" Huệ tròn mắt nhìn. Hắn ta nói tiếp: "Suy nghĩ nhanh rồi nói, anh sẽ đưa em ra khỏi đây, sau đó về chỗ bọn anh đang làm ở tạm rồi tính tiếp." Huệ không kịp suy nghĩ tiếp, vội nói: Có, hãy giúp tôi với."
Hắn nói cô ngồi chờ đừng có đi đâu. Sau đó ra ngoài chừng nửa tiếng mới quay vào phòng nói: "Đi theo anh, mau lên." Hắn nắm lấy tay của Huệ bước xuống tầng, bình thản như đôi yêu đương. Những người trong quán nhìn họ không chút ngỡ ngàng. Chắc là họ thấy cảnh này quen rồi. Huệ bước rón rén theo hắn. Tới gần cửa hắn lôi cô bước nhanh rồi ra ngoài. Tới bên chiếc xe máy cũ hắn nói: "Lên xe đi." Nhưng còn quần áo của em ở nhà chị chủ. "Thôi bỏ đi." Huệ ngoan ngoãn làm theo lời hắn, ngồi lên xe. Hắn đưa cô đi dọc đường phố dưới ánh điện sáng trưng. Hôm nay cô mới có dịp ngắm đường phố thật đẹp, có dòng người tấp nập qua lại. Hắn đi luồn lách rất giỏi, phải mất thời gian khá lâu. Hắn đưa cô tới một chỗ ở ngoại ô. Nơi đây nhà cửa lụp xụp, chật chội, nằm san sát nhau. Xe dừng trước một căn phòng lợp ngói thấp lè tè. Hắn nói nhẹ nhàng: "Vào đi em." Thì ra đây là phòng trọ của hắn. Huệ bước vào, mùi ẩm mốc xộc lên mũi cô. Hắn bước vào trong rồi đưa tay bật bóng đèn. Trong phòng có mấy tấm gỗ được đặt lên 2 chiếc ghế liễng làm chỗ nằm. Phía trên không có chiếu, dưới nền có rất nhiều đồ lặt vặt để lộn xộn. Huệ đang lúng túng thì hắn nói: "Em ngủ trên phản này, còn anh nằm võng." Huệ hỏi hắn: "Tại sao anh đưa được tôi ra ngoài?" "Hỏi làm gì? Nghỉ đi mai anh xin việc làm cho. Quán ăn gần đây đầy sang. Qua quán ăn gần đây, sang đấy rửa bát cũng được ngày vài chục, tạm ổn rồi đi về quê mà sinh nở. Thân gái một mình còn chưa lo xong lại còn sinh con nữa, không an toàn đâu." Dứt lời chưa được bao lâu, Huệ nghe thấy tiếng hắn ngáy như sấm. Dưới cái võng được mắc vào 2 cái cột nhà bằng tuyếp sắt. Cô ngồi trên chiếc phản gỗ, nghĩ miên man. Tại sao cuộc sống lại có nhiều mảnh đời éo le đến như vậy? Mới có vài ngày đến đây thôi mà cô phải chứng kiến rất nhiều điều khác thường. Một người đàn ông lừa cô để bán vào nơi làm gái. Sau đó một người đàn ông khác không biết làm cách nào lại đưa cô ra ngoài. Gia đình anh ta ở đâu và như thế nào cô cũng chưa được biết. Và anh ta làm nghề gì, tại sao lại ở đây cô cũng chưa kịp hỏi. Vì ngủ cả ngày ở nhà chị chủ, cộng với cái hoàn cảnh trớ trêu này khiến cho Huệ không buồn ngủ. 2 bộ quần áo để ở nhà chị chủ không mang về, bây giờ lấy gì mà mặc. Rồi tới sáng cô cũng thiếp đi, người co ro trên chiếc phản. Tới khi thức dậy, cô thấy có một gói nhỏ bọc bằng giấy báo để ở cạnh với một tờ giấy có ghi chữ: "Anh đi làm đây, ở trong nhà không được đi ra ngoài khi anh chưa về. Ăn bánh mì đi, không có thuốc độc đâu." Huệ mỉm cười, mở gói giấy báo ra. Chiếc bánh mì kẹp thịt vẫn còn ấm. Cô đưa mắt ngước nhìn ra ngoài khe cửa. Trời đã sáng hẳn, bên ngoài có tiếng bước chân và tiếng người nói vẳng vào phía trong phòng trọ. Quá trưa không thấy anh về, Huệ lục lọi trong phòng không thấy có gì ăn sống. Bụng thì đói cồn cào nhưng không dám đi ra ngoài vì cô nghe hắn ta đã dặn. Trong lúc cô đang bồn chồn lo lắng, hay là hắn ta nhốt mình ở đây rồi tìm người bán tiếp, bỗng có tiếng xe dừng trước cửa. Huệ chạy ra và quả nhiên là hắn ta đã về. Hắn bước vào, trên tay có một túi đặt lên chiếc phản rồi nói: "Cơm đó em ăn đi. Hôm nay gặp mấy thằng bạn nên nhậu nhẹt về hơi muộn. Mà nói đúng ra là anh quên không nhớ là có em ở nhà." Huệ thấy trong giọng nói của hắn có thoang thoảng mùi rượu. Cô hơi khó chịu, nhưng vì đói quá nên vẫn mở hộp cơm ra ăn. Bụng bảo dạ khi ăn xong co làm sao thì cũng mặc. Rồi hình như có men rượu nên hắn bạo dạn hơn. Đúng là rượu vào lời ra. Hắn ta kể luyên thuyên hết chuyện nọ đến chuyện kia. Sau bỗng dưng hắn kể với giọng nghe như đang tâm sự với cô. Thì ra hắn ta trước đây đã có vợ và một đứa con trai. Kinh tế khó khăn, hắn để vợ con ở nhà rồi đi làm xa. Khi trở về nhà đột ngột, hắn bắt gặp vợ mình đã cắm cho cặp sừng dài ngoằng trên đầu. Vợ hắn cả gan đưa tình nhân về ăn ngủ tại nhà. Cơn ghen nổi lên, hắn ta đã đánh vợ một trận tơi bời thừa sống thiếu chết. Trong cơn điên bị đòn, vợ hắn đã quát lên: "Anh là cái thá gì? Đến sản xuất con cũng không làm được. Tưởng thằng Thèo là con nhà anh chắc. Quên đi, bố nó là cái thằng cha vừa ở đây đấy." Trời đất như sụp đổ trước mặt. Hắn lảo đảo đứng lên nhìn chằm chằm vào thằng con trai.
Đúng là nó chẳng có một nét gì giống mình. Hắn túm cổ áo vợ hỏi lại. Cô nói lại đi, nó là con ai? Cô vợ gào thét lên, hét vào mặt hắn. Điếc à, con hỏi làm gì nữa? Tóm lại là nó không phải là con ông. Đêm ấy hắn ngồi ở cửa đến sáng, sau khi đã đánh con vợ lăng loàn kia đổ cả máu mồm máu mũi. Ngôi nhà 2 gian mà hắn đã tiết kiệm để xây dựng bây giờ như cái địa ngục. Hắn bỏ lại tất cả rồi đi uống rượu, bị ngã nhiều lần sứt sát cả người ngợm. Có lần cày mặt xuống đường, bây giờ vẫn còn cái xẹ dài. Hắn chán đời, bỏ đi lang thang vật vờ. Sau đó lên đây, lúc làm xe ôm, lúc thì bốc vác ở chợ đầu mối. Được ít tiền nào thì ăn uống rồi đi gái gú hết sạch. Khi gặp Huệ, hắn nghĩ về cuộc đời mình. Không hiểu tại sao hắn lại thấy thương một cô con gái nhà quê thật thà, hiền lành bị lừa tình như cô. Từ hôm gặp Huệ trong nhà nghỉ, hắn quyết tâm đi làm kiếm tiền, rồi vào nói với chị chủ chuộc cô ra ngoài. Rồi tiếng nói của hắn nhỏ dần, thay vào đó là tiếng ngáy như sấm trên cái võng đang rách lỗ chỗ nơi góc gian nhà trọ. Sau khi nghe xong câu chuyện của hắn, Huệ chợt thấy nghèn nghẹn nơi cổ họng mà không nuốt nổi. Cô nghĩ tới hoàn cảnh của mình, cô hiểu được nỗi đau đớn thất vọng của Mai khi bị chồng bỏ. Bất giác cô nhìn xuống dưới bụng, đó là kết quả của cuộc tình vụng trộm giữa cô và Mạnh. Vì một phút giây yếu lòng trước sự cám dỗ mà cô đã chen chân vào hạnh phúc của họ. Không biết bây giờ hai người ấy ra sao, liệu họ có tan vỡ như chuyện của hắn kia vừa kể không? Huệ thở dài, lấy tay gói hộp cơm lại rồi để vào một góc. Cô ngồi lặng lẽ nhìn ngắm cái thân hình rách nát đang nằm ngáy trên chiếc võng kia. Khi biết vợ mình ngoại tình và thằng bé không phải con mình, anh ta trở nên con người bất cần đời, không màng tới sống chết thế này. Vậy mà khi biết chuyện của cô, hắn ta lại thương xót. Cô cũng là kẻ thứ ba kia mà. Sáng hôm sau, hắn cũng là người dậy trước cô. Lần này hắn không bỏ đi làm mà tới bên gọi cô dậy. Này, này, dậy đi. Huệ từ từ mở mắt rồi ngồi bật dậy. Hắn ta nói tiếp. Em tên là gì? Còn anh tên là Bường. Tí nữa là Huệ bật cười. Nghe cái tên thôi đã thấy xấu rồi. Hắn hỏi tiếp. Em còn tiền không? Đi ra đầu ngõ mua mấy bộ quần áo sida, sau đó anh dẫn sang quán làm việc. Hôm qua anh hỏi chị chủ ở đó rồi. Nghe tới đây Huệ nhăn mặt. Tại sao lại mua quần áo sida? Tôi không mặc những thứ ấy đâu. Hắn cười phá lên rồi nhẹ nhàng nói. Gọi là đồ sida, nhưng thực ra nó là quần áo cũ người ta giặt sạch rồi bán ngoài kia, mặc vẫn còn tốt lắm. Ít tiền thì mua loại này cho nó rẻ. Nói rồi hắn cùng cô bước ra ngoài, sau đó khóa cái cửa bằng tôn lại. Huệ ngồi lên xe, hắn nổ máy rồi bành bạch tiến ra ngoài ngõ. Ở vỉa hè có một cô gái đang đứng bên cạnh đống quần áo vứt lộn xộn trên một chiếc bạt trải dưới đất. Huệ chọn 2 bộ quần áo rộng rãi. Cô quay ra nói với hắn. Anh cho tôi về nhà thay quần áo đã. Từ hôm kia đến nay hôi rình, vào quán làm người ta chịu sao được. Không sao, đi luôn vào đó rồi thay. Hắn đưa Huệ vào một quán gần đấy. Sau khi nói chuyện với chị chủ quán, hắn nói với cô. Em cứ ở đây làm nhé. Đây là chìa khóa. Nếu chiều về trước thì mở cửa mà vào. Sau vài câu giới thiệu làm quen, chị chủ hỏi tên cô và giới thiệu mình tên là Nga. Chị vồn vã hỏi Huệ. Nghe nói trước đây em cũng từng phụ quán ăn phải không? Thế thì công việc cũng như vậy. Có điều ở đây chị bán cả ngày, chứ không phải một bữa sáng. Nếu em làm được cả ngày thì lương sẽ cao hơn. Đây là quán ăn bình dân, dành cho những người thu nhập thấp. Những món ăn chủ yếu là cơm, thức ăn dân dã và bún phở. Ngoài Huệ ra còn có một chị lớn tuổi hơn cô, cũng đang làm việc tại đây. Công việc không quá khó khăn với Huệ. Vốn bản tính chịu khó từ nhỏ, cộng với đã trải qua 6 tháng phụ quán nhà Mạnh, nên cô bắt tay vào làm rất thành thạo. Tới chiều sau khi đã vãn khách, chị chủ nhìn cô từ đầu đến chân rồi hỏi nhỏ. Em tới với chú Bường lâu chưa? Dạ mới có hôm nay là ngày thứ 3 chị ạ. Nét mặt chị Nga bỗng trở nên ngạc nhiên. Lát sau chị hỏi tiếp.
Thế có quen biết nhau từ trước hay không? Dạ không ạ. Chị Nga không nói gì, chỉ thở dài. Khi trời tối hẳn, Huệ vẫn ở lại làm vì cô muốn kiếm thêm tiền. Buổi tối khách tới rất đông, đa số là dân lao động. Có người ngồi ăn tại chỗ, có người muốn gói hộp mang về. Cô đang mang cơm phục vụ khách thì một người bước vào gọi. Cho em suất cơm ngon nhất nhưng rẻ nhất chị Nga ơi. Huệ quay ra nhìn thấy hắn, bỗng dưng cô có cảm giác vui vui. Hắn đi làm về nhưng chưa thấy cô mở cửa. Đoán cô vẫn đang ở quán nên hắn quay lại. Chị Nga gọi Huệ mang cơm cho hắn rồi nói: Ngon nhất và rẻ nhất của chú đây. Hàng ngày Huệ vẫn đến quán cơm. Hắn vẫn đi từ sáng đến chiều tối mới về. Và đặc biệt đêm đến, Huệ vẫn nằm trên chiếc phản gỗ, còn hắn ngủ ở võng. Tất cả các bữa ăn đều ăn ở quán của chị Nga. Được ít ngày, một hôm chị Nga lại hỏi Huệ: Em này, em bầu mấy tháng rồi? Là phụ nữ nên thoáng nhìn ngày đầu chị Nga biết ngay Huệ đang mang bầu. Nhưng cho đến hôm nay chị mới có dịp hỏi chuyện. Biết không thể giấu được, Huệ trả lời: Em khoảng gần 2 tháng chị ạ. Nhìn em chị thấy rõ sao? Chị nhận ra ngay từ đầu lúc em đến đây, nhưng không tiện hỏi. Vì lạ một điều, em nói mới quen Chu Bường được 3 ngày. Vậy chuyện là thế nào? Em đã có chồng hay chưa? Huệ buồn rầu, cô không giấu giếm mà kể hết cho các chị nghe. Chị Nga thở dài: Nghe em kể mà thấy tội quá. Chú Bường cũng số má chả ra gì, vớ được con vợ nó cắm cho cái cặp sừng, rồi nuôi con tu hú mấy năm trời. Khi lên đây cũng có mấy đứa đến ở cùng rồi. Nhưng chị nói thật, toàn là loại dày ăn mỏng làm, nên được ít ngày lại bỏ đi. Trông bận bận thế này thôi, cũng có lần 2 con đàn bà đánh ghen vì nó đấy. Nói đến đây chị bật cười. Bỗng dưng Huệ nói nhỏ: Nhưng chúng em chỉ là bạn thôi. Anh ấy coi em như em gái chứ không có gì. Chị Nga hơi ngạc nhiên rồi phủi tay: Em không phải ngại, chuyện ở với nhau là bình thường. Nhưng chỉ lạ một điều là tay Bường ấy, khi biết không phải là con của mình thì bỏ đi bờ đi bụi chan trường. Vậy mà nó lại thương con của em mới lạ chứ. Thôi, Âu cũng là cái duyên. Nếu thương nhau thì chả kể gì em ạ. Huệ vẫn quả quyết nói: Em và anh ta không có gì thật mà. Không tin chị hỏi mà xem. Cuộc sống cứ thế trôi đi. Ở nhà trọ với Bương tuy như cái ổ chuột, nhưng Huệ cảm thấy dễ chịu, tự do. Anh ta biết tôn trọng cô và giúp đỡ cô cũng nhiều. Khi được nhận lương tháng thứ 2, Huệ nhờ Bương mua hộ chiếc điện thoại giá rẻ để tiện liên lạc. Cô viết thư về, mong bố mẹ giữ gìn sức khỏe. Con vẫn làm việc bình thường và có việc tự nuôi được bản thân. Nhưng đặc biệt, cô không hề nhắc tới việc cái bụng đang lớn dần trong người mình. Chuyện không có gì đáng nói nếu như một ngày không xảy ra chuyện lớn. Đó là một lần Bương gọi điện về cho cô, nói là anh về muộn, cô hãy đóng cửa vào nghỉ trước, đừng đợi hắn. 9 giờ tối, cô đang nằm thiu thiu ngủ thì có tiếng gõ cửa. Nghĩ là hắn ta về, Huệ dậy ra rút chốt then cài. Cánh cửa tôn vừa hé thì một người ào vào túm lấy Huệ. Tiếng một người phụ nữ rít lên: Thì ra là mày, hôm nay mày không sống nổi với tao đâu. Vì nghĩ anh về nên Huệ không bật điện. Lúc này trời tối om, cô không thể nhìn thấy những gì. Nhưng cô cảm nhận có người đang tấn công cô, là một người đàn bà to béo hơn mình. Cô vội lấy tay che bụng mà nói: Là ai vậy? Sao lại vào nhà tôi? Có chuyện từ từ nói, để tôi bật điện đã. Huệ chưa dứt lời liền bị mụ ta túm tóc rồi đánh tới tấp vào mặt vào đầu. Huệ cố xoay người, không cho người kia đánh vào bụng mình. Cô hét lên: Tôi gọi người đến bây giờ, cô có bỏ ra không? Huệ vùng được ra tới bên tường, sờ vào công tắc. Bóng điện vừa được bật lên, Huệ nhận ra trước mặt mình là mụ đàn bà chả hơn tuổi cô. Trên cánh tay trần xăm vằn vện, hình thù kỳ quái xanh lè, đôi môi tím lịm không ngừng chửi rủa những câu tục tĩu nhất trên đời. Mụ ta định xông vào Huệ lần nữa, nhưng cô hét lên: Chị là ai? Chị phải nói rõ lý do, nếu không tôi gọi người đến. Người phụ nữ ấy trợn mắt lên quát: Mày có giỏi thì gọi đi, xem ai đến cứu mày. Thì ra bao lâu nay thằng cha Bường nó ở đây gõ trống, cho nên nó đã ruồng rẫy vợ con. Ai cho phép mày có con với nó
trong khi nó đã có vợ con đàng hoàng. Muốn giữ mạng sống, ngày mai cuốn xéo ra khỏi đây ngay. Huệ tái xanh mặt mũi, nói run rẩy. Không phải con anh ấy. Tôi chỉ ở nhờ thôi. Còn nữa, anh ấy nói đã bỏ vợ lâu rồi vì thằng nhỏ là con của người khác. Người đàn bà giơ tay, thẳng cánh định tát vào mặt Huệ, nhưng mụ ta kịp dừng lại, hạ tay xuống và nói: Tao không mượn mày thanh minh. Mày có biết lão Bường đã hỏi tao vay tiền, tưởng làm gì, hóa ra là để chuộc mày từ ổ điếm ra cơ đấy. Nói tóm lại, ngày mai phải biến ra khỏi đây, nếu không đừng hòng mà sống yên ổn, nghe chưa? Nói rồi mụ ta quay ra cửa. Huệ nghe tiếng một người nữa nói bên ngoài gì đó, rồi tiếng xe nổ máy lao đi. Sau khi mụ đàn bà ấy đi khỏi, Huệ run cầm cập ngồi thu lu trên chiếc phản, nước mắt trào ra giàn giụa. Cả đêm hôm ấy không thấy hắn về, Huệ cũng không dám gọi điện vì sợ mụ đàn bà kia. Sáng sớm cô gói ghém quần áo rồi đi bộ tới quán ăn. Cô kể đầu đuôi với chị Nga rồi hỏi: Chị cho em ở nhờ đây được không? Mụ ta nói nếu em không rời khỏi thì sẽ chết với mụ. Chị Nga chép miệng: Vụ này xảy ra nhiều rồi, cũng chỉ vì thằng cha trông bẩn thế mà sát gái. Không phải vợ nó đâu. Con này trước đến đây nhưng chỉ ăn với nằm thôi. Cha Bường hết tiền thì nó chuồn. Giờ nó thấy em ở chung thì đánh ghen đấy. Đúng là do khổ. Huệ ngồi rửa bát mà đầu óc rối bời. Cuộc đời không hề đơn giản như cô vẫn nghĩ. Và ở phía sau con người hắn ta còn những điều gì mà cô chưa biết. Hôm nay lại là một ngày lo lắng, bất an đối với Huệ. Thời gian trôi nặng nề như đứng yên tại chỗ không nhúc nhích. Huệ vừa làm, thỉnh thoảng lại đưa mắt nhìn ra ngoài cửa, xem có bóng dáng của hắn không. Cho tới trưa vẫn không thấy Bường đâu. Huệ sốt ruột định quay lại gian trọ xem hắn có về đó không, nhưng lại sợ mụ đàn bà hôm qua mò tới. Cô ăn cơm mà không muốn nuốt. Thấy vậy chị Nga nhắc: Ăn đi, còn đứa bé trong bụng nữa đấy. Sốt ruột thì gọi cho nó xem nào. Lúc này không chịu được nữa, Huệ đành mở máy gọi. Dứt mấy hồi chuông, cô mới nghe tiếng hắn ở đầu dây bên kia nói oang oang: Gọi gì đây? Anh bận tối mới về nhá. Cô chưa kịp nói câu nào thêm thì hắn đã tắt phụt máy. Nhưng thôi, vẫn còn nghe thấy tiếng hắn nói là được rồi. Huệ thấy trong người mệt nên xin phép chị Nga đừng nằm nghỉ một lát. Cô nằm xuống nền nhà, được trải chiếc chiếu gần bếp nấu. Vừa mệt vừa cả đêm qua mất ngủ nên Huệ thếp đi được một lúc. Thường thường gần chiều tối là hắn ta vào quán gọi cơm. Nhưng hôm nay đã qua một ngày đêm, nhà nào nhà đấy đã lên đèn nhưng vẫn không thấy bóng dáng hắn đâu. Bỗng dưng nước mắt Huệ trào ra, không biết vì lo cho hắn hay thương bản thân mình nữa. Vừa lúc ấy bỗng dưng có tiếng gọi quen thuộc: Cơm ngon bổ rẻ nhất đâu rồi? Huệ vội ngẩng mặt lên đưa tay quệt nước mắt. Cái mặt đen xì xì, đầu tóc rối bù, quần áo nhem nhuốc, ngồi lù lù một đống trên ghế. Cô vội chùi tay vào vạt áo rồi chạy đến trước mặt hắn hỏi: Anh đi đâu từ hôm qua đến giờ? Em lo quá. Bỗng hắn sững sờ giây lát. Mấy tháng trời ở cùng nhau, đây là lần đầu tiên hắn được nghe Huệ xưng em với mình. Bất giác hắn mỉm cười nói nhỏ: Anh đi làm chứ đi đâu? Dường như hắn nghĩ ra điều gì đó, rồi hắn nhìn chằm chằm vào mặt Huệ. Thấy mắt cô ngân ngấn nước, hắn tỏ vẻ xúc động. Chắc Huệ lo cho mình nên cô ấy đã khóc chăng? Ăn xong suất cơm ngon lành, hắn vẫn ngồi tại bên quán chờ Huệ. Tối muộn đã vãn khách, hắn giục Huệ: Ta về thôi. Huệ bối rối ngập ngừng. Cuối cùng thì cô cũng phải kể chuyện tối hôm qua. Em xin phép chị Nga ngủ nhờ lại ở đây rồi. Anh về nhà trọ một mình đi. Nếu chị ta quay lại mà gặp thì em sẽ chết chắc đấy. Lúc này hắn mới để ý tới mặt cô, mấy đám tím bầm và một vết xước dài bên má. Hắn ta mím môi, nét mặt đanh lại. Rồi khuôn mặt hắn ta lại giãn ra, quay lại nói với Huệ: Thôi được, cứ đi về phòng trọ đã. Về ta nói chuyện cho rõ ràng. Có anh rồi không đứa nào dám đến bắt nạt em đâu. Hắn lôi Huệ bước ra ngoài rồi bảo cô lên xe. Hai người về đến nhà trọ thì đã muộn. Đẩy chiếc xe máy dựng vào góc phòng, rồi hắn ngồi phịch vào võng, hai tay ôm sau gáy từ từ ngả lưng xuống. Huệ bật bóng điện, đóng chặt cửa rồi ngồi xuống chiếc phản.
Cô sợ sệt nhìn quanh phòng, trong đầu vẫn hình dung ra sự việc tối qua. Chợt hắn hỏi cô: Người đánh em tối qua, trên tay có hình xăm đúng không? Huệ nhớ ra và gật đầu. Lúc này nhắc lại, cô vẫn còn thấy sợ hãi. Bường ngồi thẳng dậy trên võng, rồi nói giọng rất nhẹ nhàng: Nó không phải là vợ anh, trước đây cũng ở cùng với anh tại chỗ này vài tháng. Nói thật với em là anh không ưa gì mụ ta đâu, nhưng cảnh đàn ông cô đơn lẻ bóng nên anh đành chấp nhận. Mụ ấy hơn anh mấy tuổi đấy em ạ. Có con nhưng bỏ cho bà ngoại nuôi rồi đi lên đây linh tinh chỗ nọ chỗ kia. Anh cũng không tài cán gì nên không nuôi nổi mụ ta. Chán rồi mụ tự bỏ đi. Hôm qua tự dưng lại gọi điện cho anh hỏi han vớ vẩn, nhưng không ngờ lại đến đây gây sự với em. Nét mặt hắn ta thật buồn. Huệ nhìn bỗng dưng thấy mùi lòng thương. Một người như hắn quá là tội nghiệp. Bỗng dưng lúc này cô cảm thấy hắn như một người đang che chở mọi nguy hiểm cho cô. Những giọt nước mắt bắt đầu lăn xuống má cô từ bao giờ mà không hay biết. Chợt như nghĩ ra điều gì, cô vội cất tiếng hỏi: Em nghe chị ta nói anh vay tiền của chị ấy để chuộc em ra khỏi ổ chứa. Chuyện đó có đúng không? Bường quay sang hỏi Huệ: Mụ ta nói với em vậy sao? Người như nó mà lại bỏ tiền cho anh vay, thật là nực cười quá đi. Anh lăn lộn đi bốc vác ngày đêm ở chợ đầu mối và bến xe. Mụ ta biết anh có tiền nên định gặp xin xỏ. Anh nói không thể được vì có việc cần tiền gấp. Nhiều lần nó cũng tới đó để tiếp khách. Rồi nghe bọn con gái nói chuyện, anh đã chuộc em ra ngoài. Nó nổi cơn điên nên đến đây xưng sự với em. Vậy thôi. Huệ ngồi im nghe hắn nói, trong lòng suy nghĩ mông lung. Trên đời này có lắm những mảnh đời éo le, mỗi người mỗi cảnh khổ khác nhau. Nhưng tại sao một con người như hắn lại gặp nhiều trắc trở đến vậy? Bỗng hắn lại thong thả nói tiếp, giọng nhỏ đi như thì thầm: Anh rất thương người con gái thật thà như em, nhưng bản thân anh không thể bảo vệ được em giữa cái cuộc đời đầy dẫy khổ ải này. Nếu đưa em về quê anh thì anh cũng không thể, bởi vì vườn đất của anh, vợ con nó đã bán hết rồi. Nếu em không chê, anh sẽ đưa em về nhà thưa chuyện với gia đình em và nhận là bố của đứa bé. Nói đến đây, hắn cúi mặt xuống trông càng tội nghiệp. Lẽ nào hắn thương cô thực sự? Huệ bật khóc thành tiếng. Mấy tháng qua, tuy ở cùng phòng, nhưng hắn rất tôn trọng cô. Huệ cảm động vì cách đối xử của hắn với mình. Cô không nói lên lời mà cứ ngồi như vậy chân chân nhìn hắn. Như nghĩ ra điều gì, hắn lại nói tiếp: Vì xúc động nên anh nói linh tinh, em đừng để ý nhé. Anh chỉ là một thằng thất bại nhất trong cuộc đời, nên không thể cùng em sống tốt được. Anh xin lỗi nhé. Nhưng lúc đó Huệ đã tới bên cái võng mà hắn đang ngồi. Cô đặt tay lên vai hắn rồi nói trong tiếng khóc: Em cảm ơn vì thời gian qua anh đã cho em ở đây. Nếu anh không chê em là người con gái hư hỏng, vậy anh hãy cùng em về quê như lời anh nói. Em sẽ xin bố mẹ tha thứ. Họ rất thương em nên sẽ chấp nhận anh thôi. Nhưng như vậy sẽ rất thiệt thòi cho anh. Đứa bé này... Nói đến đây, Huệ đưa mắt nhìn xuống, nhìn cái bụng bầu của mình. Anh đâu có phải là cha của đứa bé mà cô bắt anh phải nhận. Nhưng không để Huệ nói hết câu, hắn đứng lên ôm chầm lấy Huệ nói tiếp: Đúng, trước đây anh đã nuôi con của người khác gần chục năm trời, nhưng đó là vì con vợ anh nó lừa dối, phản bội anh. Còn em thì hoàn toàn khác. Em hiền lành, tốt bụng, em không nói dối anh. Thật lòng anh hứa sẽ là một người cha tốt cho đứa con của em. Huệ áp khuôn mặt của mình vào bộ ngực khét lẹt mùi mồ hôi của hắn, khóc nức nở. Lần đầu tiên, Huệ cảm nhận được sự che chở của một người đàn ông với mình. Và đêm ấy, họ đã tâm sự cùng nhau mà không muốn ngủ. Trong vòng tay của hắn, Huệ hình dung về một ngôi nhà nho nhỏ, có tiếng trẻ con bi bô tập nói. Cô sẽ gửi bố mẹ trông con. Hàng ngày cô và hắn sẽ đi làm kiếm tiền. Chỉ cần cô và hắn thương yêu nhau vậy thôi. Bất giác hắn xoa tay vào cái bụng đã lớn của cô rồi hỏi: Thằng cu hay cái tí đây?
Huệ cười. Từ ngày lên đây em nào đã đi khám đâu mà biết. Đúng vậy, đến chỗ ăn chỗ ở cô còn không tự lo được thì lấy tiền đâu ra mà đi khám thai. Chỉ cần mỗi ngày thấy nó đạp đều đặn là cô mừng lắm rồi. Cô định bụng rằng sẽ kiếm thêm ít tiền nữa để mua đồ sơ sinh chuẩn bị cho việc sinh nở. Nhưng hắn bảo với cô: anh làm nốt buổi mai, sau đó chúng mình sẽ thu xếp để về quê, không thể ở lại đây lâu được đâu. Em cũng nói chuyện với chị Nga đi nhé, chị ấy sẽ hiểu thôi. Em cảm ơn anh đã chuộc em ra khỏi nơi ấy và thời gian qua luôn bảo vệ giúp đỡ em. Trong giây phút hạnh phúc ngắn ngủi ấy, họ cảm thấy cuộc đời thật là đẹp. Họ chẳng dám mơ đến cuộc sống khá giả hơn lúc này, mà chỉ mong có sức khỏe để họ yêu thương rồi cùng nhau đi suốt cuộc đời còn lại. Ngày hôm sau, Huệ đến quán ăn làm việc với tâm trạng rất vui vẻ. Cô chưa kịp kể chuyện gì với chị Nga về dự định của mình. Nhưng chiều hôm ấy, rồi đến đêm cô không thấy hắn về. Gọi điện thì không thấy hắn bắt máy. Cả đêm cô không dám ngủ vì lo cho hắn. Phần vì sợ mụ đàn bà lại đến ức hiếp mình. Gần sáng bỗng có cuộc điện thoại gọi đến máy của cô. Cho hỏi cô là gì với chủ số điện thoại này? Trong máy của anh ấy tôi thấy lưu là số của cô. Huệ đang bối rối chưa hiểu chuyện gì thì người bên kia nói tiếp. Chúng tôi là bên công an đã phát hiện anh ấy tử vong bên chân cầu, rất có thể là do đột quỵ. Huệ rụng rời chân tay, mồm miệng cứng lại, không thể nói được. Tới khi nghe đầu cậu bên kia, họ hỏi lại cô mới giật mình. Cô trả lời chúng tôi đi chứ. Dạ, tôi là bạn của anh ấy thôi, cũng không biết anh ấy quê ở đâu nữa. Vậy chúng tôi cảm ơn cô nhé. Huệ ngồi lặng lẽ trên chiếc phản gỗ, cảm giác không còn sức để đứng lên. Xót xa quá, Bượng ơi. Người như anh sao lại khổ quá vậy trời. Huệ nhắm mắt lại, chắp tay trước ngực miệng lẩm bẩm. Cầu cho anh ra đi thanh thản. Cuộc sống này quá khắc nghiệt với anh. Em sẽ giữ trong lòng những kỷ niệm giữa hai chúng ta. Xin cảm ơn anh vì những ngày qua đã luôn bảo vệ em. Cô thấy ân hận vì thời gian qua luôn lạnh lùng với hắn. Vậy là hắn không kịp nhận đứa con của cô nữa rồi. Hôm nay Huệ không có tâm trí nào để đi làm, nhưng cô vẫn phải bắt buộc đến để nói chuyện với chị Nga. Vừa bước vào quán, chị Nga đã nói lớn. Sao đến muộn thế em? Bị ốm à? Vào làm đi, hôm nay nhiều khách quá. Vì bận nên chị không để ý nét mặt của Huệ. Chân tay Huệ rụng rời. Cô không muốn làm gì cả, nhưng nghe chị Nga nói vậy, đành tới bên bàn bếp để làm việc. Thấy Huệ không nói không rằng, chị Nga quay ra hỏi cô. Huệ, em mệt thế sao? Thôi cố gắng nhá, lát nữa vãn khách rồi vào nghỉ em ạ. Rồi như không thể chịu đựng được nữa, Huệ cúi mặt xuống khóc nức nở, nước mắt trào ra giàn giụa. Chị Nga giật mình vội hỏi. Huệ, có chuyện gì thế em? Chị ơi, anh Bường mất rồi. Chị Nga rời tay ra khỏi cái bàn đang cầm, mặt thất thần hỏi. Sao? Có thật không? Mất từ khi nào? Lúc này Huệ khóc càng to hơn. Bất chợt cô ngẩng lên nhìn mấy người đang ăn ở bên ngoài thì cố nén giọng lại. Cô nói giọng nghẹn ngào. Sáng nay công an gọi cho em hỏi, nhưng em không biết quê anh ấy ở đâu nên người ta không nói gì nữa. Họ bảo tìm thấy ở chân cầu, nghi là bị đột quỵ. Cả đêm anh ấy không về, em có dám ngủ đâu. Từ hôm mụ đàn bà kia đến, em đã có linh tính chẳng lành rồi. Không biết có khúc mắc gì ở đây không? Em khổ quá chị ơi. Chị Nga ôm lấy Huệ mắt đỏ hoe. Suốt thời gian hắn ta ở đây, ngày nào hắn cũng đến ăn tại quán của chị như một thói quen. Tuy không giúp gì được nhau, nhưng họ tình cảm như hàng xóm láng giềng. Chị cũng ở quê lên đây làm thuê bán hàng quán. Hắn là người ở phương xa đến thuê trọ. Huệ nói trong tiếng khóc. Tối hôm qua anh ấy nói sẽ về quê cùng em và nhận đứa trẻ là con của mình. Dự định đi làm nốt ngày hôm nay, chúng em sẽ chào chị rồi về quê. Ai ngờ đâu. Huệ khóc như đứa trẻ con. Chị Nga khẽ nói lời an ủi. Cứ khóc đi, không kìm nén làm gì,
càng đau lòng em à. Huệ vừa khóc vừa nói trong tiếng nấc. Mấy tháng ở cùng, nhưng đêm qua chúng em mới thực lòng với nhau. Anh ấy rất thương em chị ơi. Cuộc đời ngắn ngủi, khổ thân anh ấy quá. Rồi Huệ nói chuyện với chị Nga rằng cô sẽ về quê với bố mẹ để sinh con. Tính ngày thì cái bụng bầu này đã gần 6 tháng rồi. Ở đây không người thân, một mình cô sẽ không thể xoay sở được. Chị Nga thanh toán lương cho cô, rồi đưa thêm tờ 500.000. Coi như số tiền này chị cho bé hay ăn chóng lớn. Chúc em và con luôn bình an, mạnh khỏe nhé. Đêm hôm ấy, Huệ xin ngủ nhờ lại quán cơm của chị Nga để sáng mai thuê xe ôm ra bến. Cả đêm cô cứ hình dung ra ánh mắt của mẹ khi thấy con gái vác cái bụng bầu to đùng về nhà. Nhưng cô quyết định rồi, không có đâu bằng gia đình và bố mẹ mình cả. Một mình bươn trải từng ấy ngày đã quá đủ với cô. Nếu không có em bé, cô có thể tự mình sinh sống. Nhưng giữa cái nơi đầy rẫy nguy hiểm này, cô không đảm bảo được cuộc sống của hai mẹ con. Ngồi trong toa tàu, đầu óc Huệ suy nghĩ mông lung. Tiếng bánh sắt xít vào đường ray, tiếng còi tàu chốc lại tu lên từng đợt. Tất cả âm thanh hỗn độn cứ nhảy múa trong đầu cô. Rồi Huệ nghĩ tới Bường. Chắc rằng lúc này người ta đã lo cho anh chu tất rồi. Cô không thể đến để nhìn anh lần cuối, nhưng cô nguyện suốt đời này không bao giờ quên những ân tình mà anh đã dành cho cô. Trong cuộc sống, có những điều đơn giản nhất, bình thường không bao giờ ta nghĩ đến. Vậy mà phải rời xa nó rồi, ta mới cảm thấy nuối tiếc thực sự. Bường là một con người đặc biệt. Vẻ bên ngoài anh đúng là một gã đàn ông chả ra gì, nhưng bụng dạ anh lương thiện chưa từng có. Một người tốt như anh tại sao phải chịu nhiều cay đắng, tủi nhục đến như vậy? Nghĩ đến đây, nước mắt Huệ cứ thế rơi xuống nóng hổi. Những người khách cùng toa tàu nhìn cô ái ngại. Một cô gái trẻ ngồi đó một mình, ăn mặc toành toàng với cái bụng bầu đã lớn. Tất cả họ đều nghĩ rằng chắc cô là một người đang gặp bất hạnh. Đường về nhà càng tới gần, Huệ càng lo lắng ra mặt. Khi xe ôm chở cô về tới đầu làng thì Huệ nhìn thấy có hai người, một nam một nữ, dắt theo đứa trẻ đi tung tăng trên đường. Vì tránh nhau nên xe đi chậm lại. Huệ chợt giật mình, nhận ra cái miệng đang cười nói kia không ai khác chính là Nam. Bên cạnh anh là một cô gái trắng trẻo xinh gái, dắt theo một đứa trẻ chừng 3 tuổi. Cô cậu chạy tung tăng hết gọi mẹ ơi, rồi lại chuyển giọng gọi mama. Xe đi qua rồi, Huệ vẫn còn nghe tiếng nó nói, lúc thì tiếng Việt, lúc sổ tiếng nước ngoài mà cô không hiểu. Huệ cay đắng nhìn xuống cái bụng mình, bên trong chẳng biết là trai hay gái, nó đang đạp rất mạnh. Về tới nhà là đã gần trưa, mẹ cô đang nấu cơm trong bếp. Huệ khẽ gọi, mẹ ơi. Mẹ cô ngẩng mặt lên khi đã nhận ra cô với cái bụng bầu. Bà thoáng thay đổi nét mặt, nhưng vẫn vội bước ra nói giọng nghẹn ngào, về đây rồi hả con, vào nhà đi. Huệ bước theo mẹ rồi hỏi, bố con đâu hả mẹ? Ông ấy đi mua thuốc, lát nữa mới về. Huệ vào trong nhà, nước mắt rơi lã chã. Cô ngập ngừng một lúc rồi quyết định hỏi mẹ, có phải anh Nam về không mẹ? Mẹ cô đang cầm cái siêu rót nước vào phích. Bà trả lời nhưng không nhìn con gái. Nó lấy vợ người Việt nhưng sống bên Tây, hai đứa có con rồi. Ngày đầu về chơi 1 tháng rồi lại đi. Vừa lúc ấy Huệ nghe tiếng xe đạp lạch cạch vào sân. Cô đứng lên, ra cửa khẽ chào. Bố đi đâu về đấy à? Bố cô nhìn thấy con gái thì mừng lắm. Mắt ông dừng lại ở 2 bàn tay cô đang che trước bụng. Ông vội nói, con về khi nào? Lâu nay con sống ra sao? Nói cho bố nghe xem nào. Rồi ông bước vào nhà ngồi xuống ghế, trầm ngâm một lát sau mới nói, về lần này không được đi nữa nhá, xảy nhả ra thất nghiệp con ạ. Ở nhà sinh cháu, bố mẹ sẽ chăm nom giúp cho. Sau này để nó ở nhà cho bà rồi mà còn đi làm. Xã hội có nhiều mẹ đơn thân, họ vẫn sống tốt không sao cả. Cũng là cái số. Con người ta mỗi người một phận. Chuyện cũ quên hết đi, sống cho thanh thản. Mấy hôm đầu Huệ không đi đâu mà chỉ quanh quẩn ở nhà, vì sợ ra ngoài bất chợt sẽ gặp Nam.
Cô thầm nghĩ, cũng không thể trách anh ấy được. Địa lý xa xôi, nếu anh ấy quay về cưới cô thì sẽ bỏ lại tất cả sự nghiệp. Và sau khi anh đã sống ở phương trời Tây một thời gian dài, một cô gái quê như cô sẽ không còn hợp với anh nữa. Lẽ ra ngày ấy cô chấp nhận lấy chồng mà không bỏ trốn thì cuộc sống bây giờ chắc sẽ khác. Nhưng đã là số phận thì không thể tránh được. Quan trọng là mình biết chấp nhận và làm cho nó tốt lên mỗi ngày. Những ngày trở về sống cùng bố mẹ, Huệ thấy mình ấm áp, bình an vô cùng. Mẹ đi chợ mua đồ về nấu cơm, miệng luôn hỏi con muốn ăn cái gì. Cô xúc động rơi nước mắt. Thấy vậy bà quay lại nói với con gái, phải vui vẻ lên, ăn uống đều đặn vào cho cháu tôi nó còn phát triển khỏe mạnh chứ. Rồi tới ngày Huệ trở dạ, bố cô lấy xe đạp chở con gái ra trạm xá. Mẹ cô xách cái làn quần áo tã lót đi sau. Nằm trên bàn đẻ, Huệ tủi thân vô cùng. Người phụ nữ hạnh phúc nhất là ngày đón đứa con đầu lòng chào đời. Bên cạnh họ là người chồng sẽ luôn động viên, an ủi kịp thời. Nhưng trong lúc này, ngoài bố mẹ cô ra, Huệ chỉ có một mình mà thôi. Huệ lại nghĩ tới Bường. Nếu anh còn sống, nhất định anh sẽ ở bên cô lúc này. Nước mắt tủi phận lại trào ra, cơn đau liên tục làm cho cô cảm thấy kiệt sức. Tới giờ phút căng thẳng nhất, bỗng tiếng một đứa trẻ khóc ré lên trong phòng đỡ đẻ. Một bé trai nặng khoảng 3 cân 2 chào đời. Huệ cố mở to đôi mắt nhìn đứa con bé bỏng của mình. Niềm hạnh phúc trào dâng làm cho cô quên hết cả đau đớn. Đôi môi khô nhợt nhạt khẽ mỉm cười, nụ cười hạnh phúc của người phụ nữ lần đầu được làm mẹ. Thằng bé được đặt tên là Hiếu và lấy họ mẹ. Huệ mong sau này khi con lớn lên, nó sẽ sống tốt và có hiếu với mẹ và ông bà. Vậy là gia đình Huệ có thêm thành viên mới. Căn nhà bỗng vui vẻ, ấm áp hẳn lên vì có tiếng trẻ con khóc. Ông bà bận rộn vì phải chăm con và cháu, nhưng trong lòng lại cảm thấy hạnh phúc vô cùng. Huệ cũng vơi dần cái mặc cảm vì hoàn cảnh mẹ đơn thân của mình. Cô hạnh phúc vì thằng bé lớn lên mỗi ngày. Trộm vía nó ít ốm đau, khuôn mặt bầu bĩnh xinh xắn. Cứ ai hỏi đến là cái miệng nó lại cười toe toét, rất dễ thương. Khi cô Hiếu được 1 năm tuổi, Huệ gửi con cho ông bà nhà trông. Sau đó cô đi làm công nhân ở xưởng may cách nhà 5 cây số. Mỗi lần tan ca, Huệ lại đi nhanh về nhà để được gặp con. Khi nhìn thấy mẹ, nó nhoài người ra từ lòng bà ngoại, cái miệng bi bô gọi mẹ mẹ. Huệ ôm lấy con và thơm vào đôi má phúng phính của nó, trong lòng ngập tràn niềm vui hạnh phúc. Khi cô Hiếu lên 3 tuổi, Huệ cho con học mẫu giáo. Ông ngoại đưa đón cháu đến trường. Mẹ cô cũng không làm lụng nhiều như trước nữa. Bà thu vén việc nhà và dành thời gian chăm cháu khi con gái đi làm. Cuộc sống dần ổn định hơn trước. Vì Huệ có tiền lương hàng tháng nên cũng đủ để chi tiêu. Một lần ông ngoại đang chở cô cháu đi từ trường mầm non về thì có một người đàn ông chặn xe lại hỏi: cho cháu hỏi đây có phải là con của Huệ không ạ? Bố cô vội hỏi: Anh là ai? Người ấy dựng xe máy tiến sát đến bên và ôm lấy thằng bé nói: Cháu là Mạnh, là bố của đứa bé đấy ạ. Bố cô vội xuống xe dựng chân trống và ôm chặt lấy thằng cháu nói: Anh nhầm rồi, tôi không biết Huệ nào cả. Lúc bấy giờ thằng bé chợt cất tiếng: Ông ơi, đúng mẹ tên Huệ mà, ông ngoại quên tên mẹ của con à? Mạnh cười xoa đầu thằng bé rồi nói: Con ngoan lắm, thế con tên là gì? Dạ con tên là Hiếu ạ. Bất chợt ông nghiêm nét mặt hỏi: Yêu cầu anh tránh ra cho tôi chở cháu tôi về, nếu không tôi gọi người tố cáo anh vì tội dụ dỗ lừa đảo bắt cóc trẻ em đấy. Mạnh vẫn không tha mà hắn đi theo hai ông cháu về nhà. Thì ra là hắn đã về quê hỏi thăm về gia đình Huệ. Khi biết rõ Huệ đã sinh con trai, anh đoán chắc chắn cô Hiếu là con trai mình, nên đánh liều đến trường mầm non tìm gặp. Nhưng nhà trường và cô giáo nhất định không cho người lạ vào gặp trẻ trong trường. Nhiều lần hắn đứng cùng với các phụ huynh đón trẻ ngoài cổng, sau đó lân la dò hỏi. Hắn giả vờ nói chuyện bâng quơ về gia đình Huệ,
rồi nói không biết con Huệ có ai đón chưa. Người dân thật thà cũng nghĩ là phụ huynh đi đón con, nên họ chỉ vào ông ngoại đang chở cô Hiếu từ phía trong đi ra. Vậy là Mạnh đã đi theo hai ông cháu. Tới nhà không chờ có lời mời, hắn tự giác vào trong rồi ngồi vào ghế. Hắn nói rằng muốn chờ Huệ đi làm về để nói chuyện. Hai ông bà thấy người lạ thì cũng tỏ vẻ nghi ngại. Nhưng khi nghe Mạnh nói là bố của cô Hiếu thì bà ta lại cảm thấy lo sợ. Bà sợ rằng nếu vợ của Mạnh biết chuyện, cô ấy sẽ về đây làm to chuyện. Lúc ấy cuộc sống của con gái bà lại bị xáo trộn làm phiền. Bà liền nói: "Xin mời anh về cho, con gái tôi nó không quen anh." Anh ta gãi đầu rồi trả lời: "Ông bà cho phép con ở đây đợi Huệ. Khi nào em ấy về, con nói chuyện cho rõ ràng rồi đi ngay." Tối muộn khi thấy Huệ vừa bước vào nhà, Mạnh vội đứng lên hỏi: "Em đi làm về đấy à? Cho anh hỏi, cô Hiếu là con anh đúng không? Vậy hãy cho anh nhận nó và bù đắp cho hai mẹ con nhé." Huệ nghiêm mặt trả lời: "Làm sao mà anh tìm được về đây? Nơi này không có ai chào đón anh cả. Tôi yêu cầu anh ăn nói cho cẩn thận. Chồng tôi nghe thấy sẽ không hay đâu. Còn nữa, anh không sợ tôi nói chuyện này với chị Mai à?" Hắn hơi cúi mặt xuống, nói giọng nhỏ lại: "Mai và anh chia tay lâu rồi. Vậy là em đã lấy chồng?" Huệ trả lời một câu đanh thép: "Phải." Nghe Huệ nói vậy, Mạnh ngây người, nét mặt lộ rõ vẻ thất vọng. Ngồi nhìn thằng bé một lúc rồi hắn ta bỏ ra ngoài lên xe đi mất hút. Huệ thở phào rồi nói với bố mẹ cô: "Từ nay bố mẹ nhớ lời con dặn, bất cứ ai bố mẹ cũng không nên cho người ta đưa cô Hiếu đi đâu nhé." Huệ ôm con vào lòng. Mạnh không xứng đáng làm cha của cô Hiếu được. Hắn là kẻ bội bạc đều cáng. Chỉ cần nhìn thấy hắn thôi là cô đã thấy kinh tởm rồi. Cô thề rằng cuộc đời này không bao giờ cho Mạnh tới gần cô Hiếu một lần nữa. Thời gian cứ thế trôi đi lặng lẽ. Chẳng mấy mà cô Hiếu đã lên 5 tuổi. Càng lớn, nó càng ngoan và đẹp trai đến lạ lùng. Hôm nay chủ nhật, cả mẹ và con đều được nghỉ. Huệ lấy xe đạp chở con đi chơi ngoài ngõ, sau đó đi thẳng ra ngoài đường. Cô Hiếu ngồi đằng sau đang líu lo vòi vĩnh mẹ, đòi mua bóng bay và búp bê siêu nhân. Tới quán đầu làng, Huệ đang chọn đồ chơi cho con thì chợt có tiếng hỏi: "Huệ, Huệ phải không em?" Ngẩng mặt lên, Huệ bắt gặp ánh mắt đang nhìn mình. Cô giật mình vì đó chính là Nam. Nhưng anh gầy guộc, khuôn mặt đen sạm, không còn trắng trẻo hồng hào như ngày cô gặp cách đây 5 năm. Cô khẽ chào anh rồi dắt con quay ra ngoài. Nam chạy theo đưa cho cô Hiếu chiếc máy bay bằng nhựa rồi nói: "Bác tặng con đây." Đạp xe về nhà, tự dưng Huệ thấy trong lòng nặng trĩu. Không biết tại sao khi gặp lại sau 5 năm, anh ấy lại tiểu tụy đến thế. Về đến nhà mẹ cô nói chuyện: "Thằng Nam bây giờ thế mà lại khổ. Con vợ nó bỏ đi theo thằng khác giàu có rồi. Bây giờ về nước chả biết có nhiều tiền không, nhưng trông gầy và già lắm. Mẹ nghe người ta nói con vợ nó cuỗm hết cả tiền bạc. Nó ở lại cũng chán nên bỏ về rồi. Con đã nghe thấy chưa?" Huệ chỉ vâng một tiếng rồi bế cô Hiếu đi vào trong nhà. Tự dưng cô thấy buồn. Cô nhớ lại những ngày còn yêu nhau. Hai người đã cùng nhau hứa hẹn sẽ bên nhau đi đến hết quãng đường đời. Vậy mà buổi chia tay để anh đi xuất khẩu lao động ấy lại là lần cuối họ được ở cạnh nhau. Thì ra những năm làm lao động nước ngoài, Nam đã quen với cuộc sống bên trời Tây. Sang cuối năm thứ 3, khi gần hết hợp đồng lao động, anh lại không muốn trở về Việt Nam. Mặc dù anh biết rằng nơi quê nhà có Huệ đang đợi mình. Nếu về quê lúc này, anh lại phải chịu một cuộc sống của người nông thôn vất vả, kinh tế khó khăn. Nghĩ đến đây bỗng dưng anh thấy chán nản. Đúng lúc ấy anh gặp Diễm, một cô gái miền Trung xinh đẹp, cũng đang sinh sống tại thành phố mà anh đang làm việc. Diễm sang bên này từ năm 16 tuổi theo con đường du lịch. Hiện nay cô đã có giấy tờ hợp pháp ở lại đất nước này. Vậy là Nam đã quyết định ở lại Tiệp Khắc và lấy Diễm làm vợ. Họ đăng ký kết hôn và Nam nghiễm nhiên trở thành người định cư hợp pháp trên xứ người. Cuộc sống sung sướng xa hoa làm cho Nam quên lời hẹn ước với mối tình đầu thuở đôi mươi. Rồi cuối cùng cuộc hôn nhân ấy cũng tan vỡ.
Người vợ trẻ cuỗm sạch tiền rồi đem theo cả thằng con trai đi cùng với bồ mới. Nam buồn chán vất vưởng lấy rượu làm bạn. Lúc này anh mới nghĩ đến Huệ và muốn quay trở về Việt Nam. Nhưng khi về tới quê nhà và nghe câu chuyện đau lòng của Huệ, Nam không dám tìm gặp cô để đối mặt. Còn Mạnh, anh ta là tên sở khanh lừa tình. Nhưng Huệ cũng có lỗi trong việc này. Nếu như cô cương quyết nhận ra ngay từ đầu. Nhưng chuyện đã qua lâu rồi. Điều quan trọng là cô Hiếu đang lớn lên từng ngày. Nó là cả cuộc đời của cô, là niềm hạnh phúc trong những tháng ngày tiếp theo của cô. Rồi Huệ nhớ lại những ngày sống cùng phòng trọ với Bường. Cô xót thương cho cuộc đời của anh vô cùng. Vậy là đằng sau mối tình đầu tan vỡ là những mảnh đời đều lỡ làng chuyện tình duyên. Nhưng Huệ còn hạnh phúc hơn người đàn ông kia, và cô còn có cô Hiếu bên cạnh, có bố mẹ yêu thương đùm bọc hai mẹ con cô. Cuộc đời thật ra chẳng đơn giản chút nào. Tại sao người ta cứ mãi đi tìm một thứ hạnh phúc xa vời, trong khi thứ ngay trước mặt mình lại không thể nhìn thấy? Rồi rốt cuộc nó tuột mất khỏi tầm tay rất dễ dàng mà không thể nào níu giữ. Cuộc đời thật đẹp, nhưng cuộc đời cũng bạc lắm. Nó sẽ khiến chúng ta tự đánh mất đi tất cả nếu như ai không biết giữ gìn. Huệ tự nhủ sẽ không có gì hạnh phúc hơn bằng nuôi con lớn từng ngày. Cô nhớ lại cái giây phút giữa cửa sinh và cửa tử. Đó là lúc cô Hiếu chào đời. Cô đã rơi không biết bao nhiêu nước mắt vì tủi cực. Một mình cô vượt cạn. Vậy thì cô sẽ tự mình nuôi con khôn lớn. Mỗi ngày Huệ đi làm đều đi qua một chiếc cầu, phía dưới là con sông nhỏ. Và những khi đó Huệ đều chậm lại và nhìn ngắm những cánh lục bình trôi lênh đênh trên dòng nước. Cũng có thể những cánh hoa tím ngắt kia sẽ bị trôi dạt đi đến một nơi rất xa. Nhưng từ nay nó sẽ không bao giờ bị gió bão vùi dập nữa. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Biến cố cuộc đời của tác giả Nguyễn Thơ qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi xem xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận của mình dưới video để tác giả cũng như Lúa Vàng được biết nhé. Còn bây giờ Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.